Dạ, vậy chắc có gì em xin phép được bắt đầu luôn nhanh các anh ha. Mình cũng đến giờ rồi. Thì đầu tiên thì cho phép Ok Nam. dạ, cho phép em xin giới thiệu em tên là Na, là kỹ sư điện tử AT Lab, là sẽ người phụ trách chính trong cái buổi đào tạo hôm nay của chúng ta. Thì hỗ trợ cho em trong ngày hôm nay thì kế bên em là có bạn Tra, là bạn cũng sẽ hỗ trợ cho em trong một phần nội dung, và lát nữa thì bạn cũng sẽ có một mục mà bạn sẽ trình bày. Thì xuyên suốt trong buổi đào tạo thì cũng rất mong nhận sự đóng góp, chia sẻ và trao đổi thẳng thắn từ tất cả các anh và các bạn. Dạ. Thì ở đây thì em xin phép được share cái nội dung tài liệu liên quan tới cái nội dung trong buổi đào tạo ngày hôm nay của chúng ta. Thì cái buổi đào tạo hôm nay của chúng ta thì sẽ lấy chủ đề liên quan tới Web Acada quan trắc. Thì về thiết bị hệ thống thì bên em sẽ làm một cái demo kit gồm có các thiết bị đo cảm biến, bao gồm tốc độ gió, rồi đo nhiệt độ, độ ẩm và các thông số môi trường khí như là khí CO2, khí NH3. Thì thiết bị demo này sẽ được đang đặt tại triển lãm trong một cái show triển lãm mà bên em đang tham gia, là triển lãm thiết bị và tự động hóa tại quận 7 thành phố Hồ Chí Minh. Thì thiết bị em đang đặt tại triển lãm thì thiết bị này sẽ được kết nối thông qua gateway và sẽ được kết nối thông qua truyền thông Modbus RTU. Từ bộ gateway này sẽ được đẩy dữ liệu trên giao thức mở MQTT đẩy lên cloud server, và từ dữ liệu từ cloud server chúng ta sẽ kéo về data center, kéo về văn phòng của chúng ta để chúng ta thực hiện giám sát và xây dựng nên cái phần mềm cho phép chúng ta giám sát tại chỗ. Và tiếp theo đó sẽ xây dựng ra một cái ứng dụng web cho phép chúng ta giám sát từ xa, truy cập trên các thiết bị như tablet và mobile. Thì để tiện cho anh em có thể hình dung về cái sản phẩm mà chúng ta sẽ làm trong buổi hôm nay, thì em xin phép được truy cập vào một cái link demo. Nó có tên là atacademy.vn quan trắc. Thì đây là cái trang web mà bên em đã làm demo chuẩn bị cho cái buổi đào tạo hôm nay. Thì trong buổi ngày hôm nay thì mình sẽ làm ra một cái web có ứng dụng như thế này. Thì ở đây các anh và các bạn có thể truy cập theo cái địa chỉ này là escada.vn quan trắc. Khi anh vào thì nó sẽ đưa anh vào cái địa chỉ là trang login. Mình có thể truy cập trực tiếp trên điện thoại hoặc trên mobile, tablet đều được hết ạ. Ở đây thì đăng nhập. Hiện tại em đang thiết lập tài khoản mặc định của chúng ta là admin. Rồi, ở đây các anh có thể thấy ngay là cái giao diện của mình, đây chỉ là giao diện giám sát trên web Ekada của chúng ta đấy ạ. Ở cái khung bên trái này là các thông số quan trắc môi trường được đọc trực tiếp từ thiết bị, là bao gồm nhiệt độ, độ ẩm, tốc độ gió và tỷ lệ các phần trăm không khí trong môi trường, bao gồm khí NH3, khí O2 và khí CO2. Yeah. Ở bên phần cột bên phải đây chính là hai cái camera. Web giám sát của chúng ta sẽ có tích hợp stream camera luôn. Camera số 1 này chính là camera đang quay trực tiếp tại buổi triển lãm ở quận 7, đang livestream trực tiếp có thời gian đấy ạ. Còn camera số 2 là cái camera mà em đang đặt tại văn phòng, là camera mà em đang đặt trực tiếp tại văn phòng. Đây, các anh có thể ngay là em đang thao tác đây. Thì lát nữa em sẽ hướng dẫn chính từ các anh là làm sao để sử dụng cái gói giải pháp phần mềm ATCADA để xây dựng ra cái trang web này. Bên cạnh cái trang layout thì chúng ta còn có thể đo trực tiếp được các thông số khác, một số xây dựng các trang khác như là trang report, trang setting. Vâng. Thì những cái phần này á, thì nó cũng đã nằm trong cái số video trước mà em được trình bày, là liên quan tới cách sử dụng cấu hình Fast Web. Thì các phần này cũng khá đơn giản, mà trọng tâm chính trong ngày hôm nay là em sẽ hướng dẫn mình các nội dung liên quan tới kết nối dữ liệu từ các thiết bị, từ các cảm biến, sử dụng bộ gateway. Bộ gateway này của mình có tên là DLIIoT. Nó sẽ đọc dữ liệu từ các thiết bị cảm biến thông qua truyền thông, sử dụng một số các giao thức truyền thông phổ biến hiện nay như là Modbus RTU hoặc là Modbus TCP. Sau đó dữ liệu sẽ được đẩy lên MQTT, đẩy lên server, và sau đó chúng ta sẽ stream data từ server về. Dạ. Đó. Thì sau khi trình bày về cái phần demo đó thì em xin phép đi vào cái phần nội dung chính, cái nội dung đào tạo.
Thì cái phần nội dung đào tạo hôm nay của em thì em xin phép được chia làm 3 phần. Nội dung đào tạo hôm nay thì xin phép em chia phép được làm 3 phần. Phần đầu tiên là giới thiệu về phần mềm AT Ekada. Thì lúc này đây trước khi bắt đầu vào chương trình đào tạo thì em có trao đổi trước với một số anh, trong đó có anh Nghĩa. Thì hôm nay anh Nghĩa tham gia thì cũng có nhu cầu tìm hiểu về một gói giải pháp phần mềm mang thương hiệu Việt để có thể ứng dụng tích hợp vào trong các giải pháp một số phần mềm trong ngành quản lý điện năng bên chỗ điện lực, mà để anh thay thế một số giải pháp phần mềm nước ngoài, bởi vì nó cũng khá là tốn chi phí, mà khi cần điều chỉnh hoặc customize ấy, thì rất là khó khăn. Thì cái giải pháp phần mềm của AT Ekada thì sẽ đáp ứng hoàn toàn được những yêu cầu đó của anh. Về phần mềm AT Ekada thì hiện tại thì nó đang có phiên bản mới nhất là phiên bản 4.0. Thì trong phiên bản này nó sẽ có một số tính năng mới như là Kingvision MQTT Driver, nâng cấp trên Fast Web, rồi tích hợp camera trên web. Thì tất cả những cái phần này em sẽ trình bày chi tiết trong cái phần nội dung sau khi giới thiệu về phần mềm AT Ekada. Chủ điểm ngày hôm nay của chúng ta là chúng ta sẽ xây dựng ra một cái web Ekada contract môi trường kết nối dữ liệu thông qua cloud server. Thì mặc dù ví dụ là một ứng dụng liên quan tới contract đọc dữ liệu từ các thiết bị cảm biến môi trường, nhưng ứng dụng thực tế của các thiết bị cảm biến gateway mà em giới thiệu ngày hôm nay cho các anh thì nó rất là rộng. Thì theo như em biết thì các anh hôm nay tham gia thì đa phần của mình bên lĩnh vực điện năng và điện lực. Thì ứng dụng của cái bộ này trong lĩnh vực liên quan tới năng lượng, giám sát năng lượng, điện năng thì cũng rất là lớn. Thì em có thể mở rộng thêm, giới thiệu, nói thêm về một số cái giải pháp của bên em trong lĩnh vực điện năng. Dạ. Ở phần thứ hai thì chúng ta sẽ kết nối dữ liệu về. Chúng ta sẽ có 2 luồng dữ liệu, bao gồm dữ liệu từ các thiết bị. Tức là chúng ta sẽ sử dụng cái bộ BL này, cái bộ BL Gateway IoT này, đọc dữ liệu từ cảm biến, đẩy lên cloud server. Và sau đó chúng ta sẽ lấy dữ liệu từ trên cloud server về phần mềm máy tính của chúng ta. Nội dung thứ hai là kết nối camera IP lên trên cloud server. Sau đó chúng ta sẽ stream cái luồng camera đó về phần mềm của chúng ta luôn. Dạ, camera chúng ta đang sử dụng đây là camera chuyên biệt, là camera iMount, là một cái thương hiệu của hãng Dahua, là hãng camera lớn thứ 2 thế giới. iMount là một thương hiệu chuyên đánh mạnh vào cái mảng là camera cloud kết nối trên diện rộng. Sau khi hoàn thành xong bước kết nối thì đến cái phần thứ 3 thì chúng ta sẽ bước vào cái phần xây dựng ra các ứng dụng web Ekada Contract. Thì trong phần này sẽ có 2 mục nhỏ, là bao gồm là xây dựng một cái app cho phép chúng ta quản lý và giám sát trên desktop, trên PC, sử dụng cái công nghệ là WinForm. Cái này thì chắc là bên chỗ lĩnh vực mà khi anh em chúng ta cần một cái màn hình, cần một phần mềm giám sát liên tục 24/24 đặt tại văn phòng trung tâm, thì đây là cái gói giải pháp phần mềm sẽ đáp ứng được yêu cầu đó. Còn đối với những cái yêu cầu mà liên quan tới cần giám sát từ xa, giám sát từ bất kỳ đâu, trên nhiều thiết bị, trên nhiều cái phiên bản khác, thì đó chính là sẽ đến cái phần là xây dựng ra web Ekada bằng công nghệ Fast Web Designer, được thiết kế và tạo ra bởi AT Ekada. Chúng ta sẽ gồm 2 phần: xây dựng ra ứng dụng trên nền desktop app và xây dựng ứng dụng trên nền web app. Yeah. Đó là em đi sơ lược qua một số cái phần nội dung mà chúng ta sẽ trao đổi trong hôm nay. Sau đây em sẽ xin phép đi vào một phần nội dung chính. Đầu tiên thì chúng ta sẽ tìm hiểu về các tính năng trên phần mềm AT Ekada 4.0. Thì AT Ekada là một cái phần mềm mang thương hiệu Việt, được tạo ra bởi AT Ekada. Đến nay thì nó cũng có tuổi đời là 10 năm và đã có thể những cái ứng dụng tích hợp chuyên sâu, đi sâu vào trong lĩnh vực rất sâu rộng, cả trong công nghiệp, dân dụng. Chúng ta có thể đến một số dự án như trong triển khai mà đã tích hợp AT Ekada vào, chẳng hạn như là dự án liên quan tới số hóa nhà máy, dự án liên quan tới giám sát năng lượng, dự án liên quan tới smart home, trang trại chăn nuôi, vân vân, rất là nhiều. Thậm chí AT Ekada còn có thể tích hợp vào cho các mảng dân dụng như là có thể cho bộ gọi số thứ tự, hay là cái bộ mà giám sát trong bệnh viện, rồi trong các khu dân cư, các phần mềm quản lý tích hợp ERP, MES, thì AT Ekada đều có thể tích hợp được. Bởi vì điểm mạnh nhất của phần mềm này là nó có tính mở, cho phép người sử dụng có thể tùy ý, tùy biến, tạo ra những tính năng mới, custom thêm theo ý mình mà không bị gò bó, không bị là đóng lại như một số phần mềm của hàng khác. Yeah. Thì về một số hiện tại thì phần mềm AT Ekada này nó cũng đã có phiên bản mới nhất hiện nay là phiên bản 4.0. Thì một số tính năng mới trên phần mềm này có thể kể đến tới như là
KP Kingvision MQTT Driver. Đây, ở mục số 1 các anh có thể thấy ngay là Kingvision MQTT Driver. Kingvision MQTT Driver. Kingvision MQTT Driver. KP đây là cái hãng tên của cái hãng của bộ gateway mà bên em đang tư vấn và đang triển khai. MQTT là cái giao thức mở mà chúng ta sẽ kết nối. Kingvision MQTT Driver là driver phiên bản mới được tích hợp vào trong Antekada, cho phép chúng ta kết nối dữ liệu tới các bộ gateway BLIOT như thế này. Tức là sau khi thiết bị và các bộ gateway này nó kết nối dữ liệu, kết nối tới các thiết bị, dữ liệu được đẩy lên cloud server. Thì sau đó từ cloud server chúng ta cần phải kéo dữ liệu về. Thì để làm được việc này thì chúng ta sẽ sử dụng đến Kingvision MQTT Driver. Ở đây thì để cho chi tiết hơn để các anh có thể chỉ hình dung thì em sẽ phát qua thế này. Ở đây chúng ta có các bộ gateway. Chúng ta có gateway. Gateway ở đây chúng ta có thể kết nối thông qua giao thức, chẳng hạn như kết nối các thiết bị. Thiết bị của chúng ta thì rất là dạng, nó có thể là một cái đồng hồ Pogometer. Nó có thể là một cái thiết bị cảm biến. Nó có thể là một cái thiết bị cảm biến hoặc cũng có thể là một cái inverter. Một bất kỳ thiết bị nào. Ở đây thì giả sử gateway chúng ta đang hỗ trợ truyền thông là Modbus RTU trên đường truyền RS485. Cái bộ gateway này nó còn sẽ có hỗ trợ một số cái cổng con. Chẳng hạn như các anh thấy đây là nó có đến gần 3 cổng con, 4 cổng con. Thì cho phép các anh có thể truy cập đến nhiều nhánh, nhiều kênh, kết nối được nhiều thiết bị. Sau đó ở đây thì bộ này có hỗ trợ một cái anten 4G. Tức là có thể kết nối từ xa, không phụ thuộc vào đường dây mạng gì hết, bởi vì nó sẽ độc lập, có một khe sim và một cái anten cho phép các anh kết nối bằng internet. Dữ liệu từ bộ gateway sẽ được đẩy lên cloud server. Đây là cloud của chúng ta. Sẽ được lên ra theo giao thức mở là MQTT. Đó. Vậy đây là hoàn thành các bước là chúng ta đẩy dữ liệu lên. Việc còn lại bây giờ của chúng ta là cần phải lấy dữ liệu về. Sau khi đẩy dữ liệu lên thì chúng ta sẽ lấy dữ liệu về. Thì cái bước lấy dữ liệu về này thì chúng ta sẽ sử dụng cái phần mềm là AT Ekada. AT Ekada là một cái nền tảng cho phép chúng ta xây dựng các ứng dụng Ekada giám sát theo tính mở. Và để có thể kết nối được dữ liệu lấy từ gateway để lên cloud, tích hợp lên phần mềm AT Ekada thì ở đây chúng ta sẽ sử dụng driver là Kingvision MQTT Driver, KP MQTT Driver. Đó. Ở đây thì nó sẽ kết nối về và sau đó từ đây sẽ tạo ra một cái khớp nối cho anh kết nối dữ liệu lên phần mềm Ekada. Thì đây sẽ tạo ra một cái ứng dụng Ekada hoàn chỉnh giám sát trên nền tảng phân tán cloud. Mở rộng ra thì ở đây của chúng ta đang là một cái site. Site 1. Mở rộng ra chúng ta có thể kết nối từ nhiều site, ví dụ như site 2, rồi site 3, rồi chấm cho tới khu vực site N, nhiều khu vực, nhiều trang trại khác nhau. Ví dụ như các anh đang có nhu cầu giám sát các trang trại solar đi, thì chúng ta có nhiều khu vực, nhiều cái panel, nhiều khu vực inverter, hoặc thậm chí như là nhiều cái nhà máy, nhiều trang trại mà cần phải kéo về dữ liệu trung tâm. Thì lúc này chúng ta có thể sử dụng nhiều bộ gateway này. Tất cả các bộ này đều có kết nối internet đẩy lên cloud. Khi mà dữ liệu đã được đẩy lên cloud rồi thì nó gần như không có giới hạn về khoảng cách. Từ bất cứ đâu, nếu các anh có internet, các anh đều có thể kéo dữ liệu về kết nối tại văn phòng trung tâm của chúng ta. Thì đây chính là center. Từ center chúng ta có thể giám sát tổng được toàn bộ khu vực. Thì đây chính là tính năng mới được nâng cấp, cho phép hỗ trợ kết nối được nhiều BL gateway theo giao thức mở MQTT, kết nối về phần mềm. Thì bên cạnh đó, bên cạnh tính năng là như là đọc, ghi dữ liệu như cách truyền thống các bộ gateway, thì bộ này nó còn có thêm một số tính năng đặc biệt, đó chính là hỗ trợ tính năng GPS. Ở đây em có thể, các anh thấy ở đây là có một cái anten GPS ạ. Thì cho phép các anh có thể truy cập được ngay là cái thời gian thực và tọa độ GPS tại vị trí đó của mình. Ứng dụng này cũng khá là hay, tức là có thể giúp anh xây dựng luôn được cái bản đồ vị trí
Ví dụ như này là cái bộ gateway của mình đang nằm ở vị trí nào, cái vị trí đó là thuộc khu vực nào, kiểu như là mình giám sát trên cái bản đồ luôn. Ứng dụng của nó cũng khá là rộng, có thể kể đến như là một cái ứng dụng liên quan tới giám sát xe lạnh chẳng hạn. Trong một số dự án mà khách hàng cần giám sát các xe hoặc là các thiết bị cần liên tục di chuyển. Em lấy một ví dụ đơn giản như là giám sát xe đông lạnh đi. Thì bên cạnh giám sát nhiệt độ liên tục của cái xe đó, thì người quản lý, người điều hành cần muốn biết xem là hiện tại xe đang ở vị trí nào. Rồi tính toán thời gian đi từ vị trí A đến vị trí bao nhiêu, rồi biết chỉnh xem là xe đang ở vị trí nào, nó có đi đúng lộ trình hay không. Thì cái bộ này nó sẽ giải quyết được cho chúng ta bài toán đó. Bên cạnh việc thu thập tọa độ, bên cạnh việc thu thập các thông số đo từ các thiết bị cảm biến, thì nó còn có cung cấp chúng ta chính xác được là cái tọa độ của cái vị trí của cái bộ gateway của cái thiết bị mà chúng ta đang cần giám sát đo là ở đâu. Yeah. Thì cái ứng dụng của nó rất là đa dạng, nó có thể ứng dụng trong lĩnh vực liên quan tới môi trường, trong lĩnh vực liên quan tới nhà máy thông minh, trong smart power, trong giám sát năng lượng. Trong giám sát nhà máy thông minh thì chúng ta có thể kể đến một ứng dụng như là giám sát cái đồng hồ Pogometer, cần giám sát được ngay xem là cái đồng hồ này, cái lượng điện năng tiêu thụ trong ngày hôm nay của cái máy này, của phân xưởng này, của nhà máy này là bao nhiêu. Rồi trong lĩnh vực smart power thì có thể tiến tới như là liên quan tới giám sát solar chẳng hạn. Các anh cần biết được ngay là cái trang trại này, cái solar này, cái inverter này nó tiêu thụ năng lượng bao nhiêu. Vâng. Đó là cái mục đầu tiên, là ứng dụng nổi bật nhất trong cái gói phiên bản ATK 4.0. Rồi tiếp theo là một số ứng dụng liên quan, một số nâng cấp liên quan tới Fast Web. Fast Web ở đây thì ứng dụng đầu tiên là nổi bật nhất là chính là hỗ trợ Dark Mode. Dark Mode tức là cái hỗ trợ chế độ xem ở màn hình tối và màn hình sáng. Tức là phiên bản đầu thì có màn hình tối thôi, đến phiên bản 4.0 này sẽ có hỗ trợ thêm tính năng là màn hình tối. Thì cái tính năng màn hình tối này thì nó khá là hay, khá là tiện ích khi mà chúng ta cần phải giám sát, nhìn một cái giao diện web như thế này mà cần phải giám sát liên tục là trong thời gian dài 24/24 chẳng hạn, thì cái màn hình tối sẽ làm chúng ta dễ quan sát, dịu mắt hơn. Và về cái giao diện thì nhìn nó cũng vẻ trông cũng khá là đẹp hơn so với kia. Ở đây thì em có thể mở lại cái tính năng đó để các anh và các anh có thể tiện theo dõi hơn. Đây là tính năng liên quan đến Dark Mode ạ. Em có thể chuyển đổi luân chuyển là Dark Mode và Light Mode đây. Dark Mode, Light Mode. Đây tính năng là đây là cái khúc ở phần Light Mode, còn đây là Dark Mode. Đó. Đây là Light Mode, đây là Dark Mode. Rồi. Rồi. Quay lại với cái nội dung đang trình bày về và giới thiệu về phần mềm AT Ekada. Thì bên cạnh tính năng Dark Mode thì ở phần dashboard này còn có thêm một tính năng khác gọi là Hyperlink View. Hyperlink View ạ. Hyperlink View đây là một tính năng cũng khá là hay trên Fast Web Designer được tạo ra bởi web. Tức là một tính năng mà cho phép các anh khi bấm vào nó sẽ tự động chuyển điều hướng sang một cái trang khác. Ứng dụng nó có thể kể tới như là ví dụ như cái hệ thống phần mềm của các anh đã có một cái trang web được xây dựng ra bởi một phần mềm khác, ví dụ như là WinGC hay là Scitex, Schneider gì đó của các hãng. Bây giờ các anh muốn tích hợp sử dụng thêm cái gói giải pháp phần phát web của bên AT Ekada Lab tích hợp vào trong cái hệ thống chung, thì lúc này chúng ta cần phải có một cái giải pháp luân chuyển đổi giữa các trang web khác nhau. Tức là chuyển từ trang web được xây dựng bởi AT Ekada rồi chuyển sang trang web được xây dựng bởi WinGC chẳng hạn, thì lúc này tính năng Hyperlink View là cho phép chúng ta là redirect tới một trang bất kỳ nào đó. Mà cụ thể đây chúng ta chính là cái chuyển sang một cái trang liên quan tới Ekada, một trang web Ekada. Rồi, một tính năng có thể cũng rất là đáng chú ý ở trong phiên bản 4.0 này là liên quan tới tính năng Stream Camera. Liên quan tới Stream Camera. Liên quan tới Stream Camera ở đây, tức là bây giờ các anh có thể tích hợp được các camera cloud kết hợp đến trên web luôn. Thì giống như cái demo lúc này mà các em đã chia sẻ với các anh. Tức là từ trên trang web chúng ta có thể giám sát, chúng ta có thể truy cập trực tiếp tới các camera luôn. Chỉ cần các anh chỉ cần mở cái giao diện web lên, mở tablet, mở mobile lên là các anh có thể quan sát được là cái thông số, rồi quan sát được cái luồng stream camera.
Thì tính năng này cũng khá là hay. Giống như cái demo lúc này em chia sẻ với mình là cái demo liên quan tới quan trắc á. Thì quan trắc này thì nó bao gồm các thông số liên quan tới môi trường. Thì mở rộng ra trong cái ứng dụng liên quan tới solar chẳng hạn, thì chúng ta có thể coi như là đang giám sát trong một cái weather station. Weather station thì sẽ bao gồm một cái trạm thời tiết, bao gồm các thông số như là nhiệt độ, tốc độ gió, bức xạ nhiệt. Và ngoài ra còn có thêm camera nữa. Thì tất cả những thông số này thì khi các anh sử dụng cái bộ BL Gateway này và cái gói giải pháp phần mềm bên Antecada, thì các anh có thể thiết kế ra được cái trang web giám sát cho cái trạm thời tiết của chúng ta. Dạ. Từ cái ứng dụng demo liên quan tới quan trắc thì em có thể mở rộng ra như vậy. Rồi. Tiếp theo là một cái tính năng ở trên cái phần em đang trao đổi đây á, là stream camera trên nền tảng smart web. Thì một cái tính nâng cấp ở trong phiên bản Antecada 4.0 á, là một bộ tool là iStream Camera Tool, là cho phép chúng ta stream camera trên nền tảng desktop app. Tức là chúng ta xây dựng ra một ứng dụng WinForm, một cái ứng dụng app chạy trên nền tảng desktop mà có thể tích hợp được stream camera luôn. Thì đây là bước tiền đề ban đầu để sau này chúng ta có thể xây dựng lên được gói giải pháp cho phép xử lý rồi phân tích các dữ liệu từ camera này, như là liên quan tới xử lý ảnh, xử lý âm thanh. Nó ứng dụng rất nhiều trong một số lĩnh vực liên quan tới như là đếm sản phẩm hay là detect nhận diện. Thì cái bước stream lấy dữ liệu về từ các camera là bước đầu tiên để sau này thì bên em sẽ phát triển lên những gói tính năng phân tích chuyên sâu như vậy. Dạ. Thì trên đây là cái phần trình bày của em một số về cái phần mềm liên quan tới Antecada 4.0. Thì giới hạn trong cái chương trình đào tạo hôm nay của chúng ta thì em cũng chỉ giới thiệu ra những kỹ năng mới của phiên bản 4.0 so với phiên bản cũ là phiên bản 3.1. Thì ở đây giả sử như có các anh và các bạn nào mà mới lần đầu tiếp xúc và lần đầu tìm hiểu về Antecada thì có thể sẽ có cái nhìn cũng chưa tổng quan, cũng chưa hiểu rõ lắm á. Thì ở đây các anh các bạn nào có câu hỏi nào đó mà liên quan tới phần mềm, những tính năng, những ứng dụng, khả năng tích hợp, khả năng mở rộng của phần mềm Antecada thì các anh có thể đặt câu hỏi đây thì em sẽ giải đáp tận tình ạ. Hôm nay tham gia bên mình thì có anh Nghĩa là anh cũng đang có tìm hiểu phần mềm không anh? Dạ vâng em nghe anh. Cảm ơn Nam, cảm ơn phần trình bày rất rõ. Thì cho Dạ. anh hỏi về trước tiên về cái KB MVT driver này. Dạ. Dạ. Cái này là mình hỗ trợ mình tích hợp cái này là những cái driver mà mình tích hợp thêm vào trong cái phần mềm ATS Ekada 4.0 của em ha. Dạ vâng đúng rồi ạ. Tức là trước đây nó đã có một số cái driver khác rồi. Ví dụ như là kết nối tới các dòng PLC như là Siemens, Mitsu, Omron, một số cái giao thức khác như là Modbus RTU, Modbus TCP rồi. Thì tức là cái môi trường của nó, hệ sinh thái của nó khá là đa dạng rồi. Về phần mềm Atecada cũng có thể kết nối được tới OPC luôn đấy. Thì bây giờ là cái phiên bản 4.0 này là tích hợp thêm mới một cái driver nữa. Là driver là King Pigeon, là cho phép là kết nối dữ liệu trực tiếp tới các bộ gateway này. Dạ. Thì lát nữa cái phần mà em trình bày liên quan tới phần mềm ấy thì em cũng sẽ giới thiệu sơ lược qua các driver bên em đang hỗ trợ để anh Nghĩa có thể tỉ theo dõi luôn ạ. Thì ý anh muốn nói tại có nhiều hãng trên nhiều thiết bị RTU theo cái 485 rồi những cái thiết Dạ. bị AB này có TCP IP á, thì mình Dạ. muốn Dạ. ghép nối được với nó như hãng Siemens rồi Toshiba rồi các hãng Shell đồ đó, thì mình ghép nối có thuận tiện không, hay cần phải thêm cái phần mềm của hãng hay là cái độc quyền của hãng nữa? Kết nối hoàn toàn một cách rất là dễ dàng luôn này. Tức là kết nối một cách dễ dàng luôn. Tức là bây giờ cái giống như là một số driver bên em đã hỗ trợ chẳng hạn như liên quan tới dòng S7 của Siemens, của Mitsu, của Modbus RTU, của Modbus TCP. Thì lúc mà em nói tên ra anh đã thấy ngay là cái đường truyền của nó đã khác nhau rồi. Ví dụ như là Modbus RTU là chúng ta sẽ truyền trên đường truyền 4.5, Modbus TCP sẽ truyền trên đường Ethernet cộng RJ45. Thì hai thằng này là có thể tích hợp chung vào trong phần mềm bên em một cách dễ dàng luôn. Giống như chắc là anh Nghĩa trước đây mình cũng quen sử dụng cái phần mềm OPC phải không anh? Thì bên em Thì OBC thì anh cũng biết thôi, tức là nó dạ để đúng rồi. hỗ trợ mà ghép nối được các thiết bị đó. Dạ, thì bên em cũng có một cái phần mềm mà phần mềm này là nó miễn phí hoàn toàn luôn. Giống như OPC mà lúc mua thì anh phải cần dùng driver. Còn khi em sử dụng cái phần mềm có tên là AT Driver Server bên em á,
thì nó cũng đóng vai trò như là một real-time data server, cho phép các anh kết nối đến các thiết bị thông qua các giao thức chuẩn truyền thông. Nhưng mà phần mềm này hoàn toàn miễn phí. Miễn Nhưng mà phí. miễn phí nhưng mà tính năng của nó cũng không thua kém gì các Tính phần năng của mềm nó khác. là nó Dạ. hỗ trợ được ghép được Không giới hạn các. không giới hạn hả anh? Dạ. Sợ nó bị chặn những cái Dạ gì không. đó của Dạ hoặc là không anh. cái thông tin Dạ. mình muốn lấy lại không được. Dạ, tức là anh có thể giới hạn tới kết nối tới không giới hạn các chuẩn truyền thông và không giới hạn thiết bị luôn. Nói chung là mình dùng cái từ không giới hạn thì nó hơi lý thuyết, đúng là lý thuyết thật. Bởi vì là kết nối được nhiều hay không thì nó còn phụ thuộc nhiều vào cái cấu hình của máy tính nữa ấy. Mình à, đang nói đây, anh em mình nói đây là kết nối về là theo lý thuyết. Tức là cái phần mềm này nó có tính mở, không có giới hạn gì hết. Anh muốn tạo ra bao nhiêu channel, bao nhiêu cái giao thức cũng được hết. Rồi trong mỗi cái giao thức đó anh muốn kết nối tới bao nhiêu thiết bị cũng được hết. Rồi trong cái thiết bị đó anh muốn đọc bao nhiêu tắc, bao nhiêu thông số cũng được luôn. ừ. Dạ. Tại đúng là mỗi thiết bị á, nó có những cái như em nói là những cái tab á, những cái thông số này, Dạ nó đúng rồi có ạ. quy ước đặt tên giống như một địa chỉ yêu. Chính xác ạ. Dạ nó gắn trên đó, nhưng mà mỗi anh có một cái cách nó quy ước đặt địa chỉ khác nhau, mà mình Dạ muốn đúng lấy rồi. lên thì nó không thể vào phần mềm mình nó có bao Được trùm anh. cái Tức được. là bên em có thiết kế ra một cái kiến trúc phần mềm mà cho phép anh là chuẩn hóa luôn được cái quy định đó. Tức là giống như mặc dù thiết bị có thể khác nhau, rồi chuẩn truyền thông có thể khác nhau, nhưng mà khi đưa lên phần mềm á là nó gần như tương đồng. Tức Ừ. là có chăng khác đây á thì nó chỉ khác nhau về cái address thôi, tức là cái địa chỉ á. Địa Tức chỉ. là ví dụ như địa chỉ của Modbus sẽ khác với địa chỉ của S7 Mitsu, S7 Siemens, rồi địa chỉ của Modbus của Mitsu sẽ khác với địa chỉ của Omron. Nhưng mà khi đưa lên phần mềm của bên em ấy, thì nó cũng tương tự như OPCA, thì chúng ta sẽ chuẩn hóa nó bằng một cái tên gọi là name. Mình đặt Tức luôn. là dạ đúng rồi, mình đặt nó bằng một cái tên khác, thì từ đó đi lên là chúng ta sẽ quy định mình kết nối nó thông qua cái name này chứ không phải thông qua cái address kia. Dạ. Rồi, ok, anh cảm Dạ ơn anh. vâng. Thì lát nữa ở cái phần mà demo giới thiệu về phần mềm WinForm á, thì em sẽ dừng lại nói chi tiết hơn để cái phần này để anh Nghĩa có cái hình dung. Ừ. Rồi cái Dạ. thứ hai anh hỏi là cái chỗ mà stream camera này, cái công cụ này thì camera mình là đang hỗ trợ được tất cả các cái hãng camera không? Như Hiện tại thì Canon cái hay phiên là bản Shure. dạ. Về hiện tại thì lúc này em đang nói về cái chủ camera của mình á, thì đầu tiên là có cái camera mà stream camera tool này anh. Tức là cái camera mà này trên desktop app á. Thì ở đây thì bên em sử dụng kết hợp với một cái phần mềm là VLC. Thì về lý thuyết thì chúng ta có thể kết nối được tới tất cả các camera mà có hỗ trợ kết nối. Chẳng hạn như là iMount rồi Hik gì đó chúng ta đều kết nối được hết ạ. Ừ. Dạ. Còn cái phiên bản mà liên quan tới stream camera trên cloud á, thì hiện tại thì bên em đang có phiên bản đầu tiên là phiên bản 1.0, thì hiện tại là mới chỉ kết nối được tới phần mềm iCloud thôi. Thì trong thời gian tới thì bên em sẽ mở rộng hơn. Thì đặt một cái câu hỏi là tại sao mà cái thằng lên cloud thì nó phải khó khăn như thế, là bởi vì là lúc mà đưa lên cloud anh, thì coi như là chúng ta đang mặc định là chúng ta sẽ phụ thuộc vào bên hãng, mà mỗi hãng thì nó lại có một cái chuẩn riêng trong việc cấu hình liên quan tới bảo mật, rồi cấu hình liên quan tới mà mình cách thức mà mình để kết nối ấy. Thì các hãng nó đều có những cái cách thức khác nhau. Thì thường thường lúc làm á, thì bên em phải làm sao đó mà thành ra là lúc làm á, thì mỗi hãng như thế phải có một phiên bản, phải có một cái bộ thư viện riêng. Nên thành ra là phiên bản 1.0 này ban đầu thì bên em mới chỉ có tích hợp iMount thôi. Còn trong thời gian tới thì chắc chắn sẽ mở rộng thêm nhiều cái hãng khác. Dạ. Thì cái thằng iMount này nó cũng khá là ổn đấy đây, bởi vì dù sao này nó cũng là một trong những cái hãng, là cái hãng cũng là một trong hai hãng camera lớn nhất thế giới rồi. Thì về cái độ phổ biến cũng như là cái tính năng của nó thì em nghĩ anh Nghĩa có thể yên tâm về vấn đề này. Dạ. Không biết anh Nghĩa với các anh khác còn có câu hỏi nào để anh em mình trao đổi thêm về cái phần này không ạ? Em ơi, Dạ vâng, em anh Huy ơi. về cái ATS SCADA mình nó có phù hợp với tiêu chuẩn EC 6850 về truyền thông 103 và 104 á. Cái chuẩn IEC thì hiện tại lúc này em có trao đổi với anh Nghĩa thì anh Huy có nghe phải không ạ?
Tức là bên em có một cái phần mềm tên là AT Ekada. Thì phần mềm này á, nó cho phép anh kết nối tới một số cái driver như là phổ biến như là Omron, Mitsu gì đó. Thì về cái chuẩn IEC này á, thì bên em hiện tại chưa có phiên bản trên chỗ AT Driver Server, nhưng mà mình có một cách khác để kết nối. Tức là phần mềm AT Ekada của em có thể kết nối được tới OPC, nên thành ra anh Nghĩa có thể kết nối được, sử dụng phần mềm bên em để kết nối cái chuẩn IEC này thông qua cái giao thức OPC. Tức là mình đi trung gian đấy anh Nghĩa. Như thế thì mình sẽ còn thêm một cái thiết bị đầu cuối nữa không chính xác, không phải thiết bị đầu cuối ấy. Chính xác là một cái phần mềm. Tức là mình sẽ có một cái phần mềm gọi là OPC server ấy. Thì ở đây thì rồi, mình anh sẽ biết. Dạ đúng rồi. Tức là mình mua cái phần mềm này, mình kết nối về nó. Bởi vì cái thằng OPC server này nó chỉ làm một cái nhiệm vụ duy nhất là đọc dữ liệu thôi. Thì sau đó thì anh có thể sử dụng phần mềm AT Ekada bên em đọc kết nối tới OPC để đẩy dữ liệu lên. Dạ. Bên tụi anh thì bên về điều khiển của hệ thống trong trạm điện á. Dạ. Anh để từng tìm hiểu qua khá nhiều rồi thì bên anh cần đầu tiên là em sẽ tạo ra một giao diện trên HMI. Sau đó em điều khiển trên HMI luôn, đẩy thông tin xuống nó qua OPC server, rồi bắt đầu nó đẩy xuống thiết bị tích hợp, là thiết bị tích hợp ở trong phần mềm. Ở phần mềm không anh? Không, thiết bị tích hợp là có nghĩa là nó vừa bảo vệ, là nó bảo vệ quá dòng quá áp rồi, và nó vừa là thiết bị điều khiển luôn, dùng in-out. Thì anh hỏi là giữa những cái thiết bị giao tiếp với nhau thì em có thể biết những phần mềm để kết nối giữa những phần đó không? Cái này thì chắc là mình sẽ đi từ từ anh ha. Đầu tiên là anh Nghĩa đã có một cái anh Huy đã có một cái tủ điện, một cái trạm điện rồi, và tại trạm điện đó anh có một con HMI rồi, phải không ạ? HMI ở bên anh là chỉ là một cái máy tính công nghiệp thôi. Đơn giản là máy tính thôi. Dạ, em đang hỏi luôn là cái máy tính công nghiệp này của mình là đặt trực tiếp ngay tại cái tủ điện phải không anh? Đúng rồi, ngay tại trạm luôn. Dạ. Rồi cái thiết bị HMI, cái máy tính này là nó sẽ kết nối đọc dữ liệu tới các thiết bị của mình rồi. Rồi, vậy bây giờ là cái phần anh cần một gói giải pháp phần mềm mà cho phép anh là kết nối tới cái máy tính công nghiệp này và đưa dữ liệu về trung tâm. Không, mình điều khiển trên đó luôn rồi, cái chuyện nhưng mà về trung tâm đó thì mình tiếp sau. Rồi em hiểu. Nó sẽ có đa cấp điều khiển. Thứ nhất á, là về điều khiển tại ngang lộ, là mỗi ngang lộ của mình, mỗi nhánh á, gọi là mỗi nhánh á, thì nó có điều khiển riêng, là điều khiển bằng nút bấm. Cấp thứ hai á, là cấp trạm, là điều khiển trên màn hình HMI. Dạ. Và cấp thứ ba là cái điều khiển SCADA, là điều khiển từ xa là mình chỉ cần kéo dây quang hoặc là dây mạng tới của trung tâm, ở dưới đó điều khiển đầy đủ luôn các trạm điện khác luôn. Dạ rồi, em hiểu rồi. Tức là bây giờ anh Nghĩa đang cần bên em cung cấp và tư vấn luôn một giải pháp nào đó mà cho bao gồm cả cái máy tính công nghiệp đặt tại cái trạm đó. Không, thôi thế này công ty anh thì đủ hết thiết bị, đầy đủ hết thiết bị. Tụi anh đang làm một cái hệ thống mạch cho nó hoàn chỉnh cái một tủ điện, và tụi anh có gắn relay. Relay của anh thì theo giao diện theo chuẩn IEC 6850. Dạ. Nó vừa có một số là Modbus và một số rồi cùng là có một số 6850 nữa. Thì anh hỏi là sau này bắt đầu mình sẽ làm từ dần, em có thể hỗ trợ bên anh, cứ bắt đầu làm bắt đầu từ đầu là những cái đơn giản trước, rồi bắt đầu mới lên dần. Dạ rồi, em hiểu rồi. Tức là coi như bên chỗ anh Huy ấy là sẽ giải quyết ở cái khâu là tải cảm, còn bên em là sẽ giải quyết hỗ trợ bên mình là cái khâu là kết nối dữ liệu và đem dữ liệu về trung tâm. Không phải, tụi anh chưa, có nghĩa là tụi anh muốn giải lập một cái hệ thống như là trong bên phía trạm vậy đó, nhưng mà hiện tại tụi anh chỉ có thiết bị thôi. Dạ rồi, em hiểu. Phần này thì chắc chắn bên em sẽ hỗ trợ mình luôn, là đi từ cái bước là build từ dưới đi lên luôn á, kiểu như là một cái hệ thống hoàn chỉnh luôn. Rồi em hình dung rồi đó. Hình như là trước em cũng nhớ là anh Huy cũng có tương tác với một số bạn kỹ thuật với bên em một thời gian phải không anh? Đúng rồi. Dạ. Anh
hỗ trợ về anh có tìm hiểu Dạ một dạ số thông tin về về Canada. dạ. Cái chỗ về cái lĩnh vực này của mình á, em nghĩ nó cũng khá là phức tạp. Thì theo như em nghĩ thì nếu được á, thì anh em mình có thể set up một cái buổi kiểu như là cái up meeting ấy, một cái buổi họp trực tiếp, là có thể bên em có thể tới cái chỗ văn phòng tiếng Anh, rồi lúc đó mình có thể mang thiết bị của hai bên tới, rồi sau đó chúng ta sẽ trao đổi về cái giải pháp kỹ thuật á. Thì em nghĩ như thế nó sẽ chuẩn chỉnh, hoàn chỉnh hơn, và hai bên sẽ hiểu được ý nhau hơn á. Dạ Ok, dạ dạ. Hình được. như anh Nghị cũng ở gần đây không anh? Em coi địa chỉ thì bên mình là ở gần, ở cái Thủ Đức, ở chỗ quốc lộ 13 phải không anh nhỉ? Anh Huy chứ? Dạ. Anh ở quốc lộ 13 đó em. Vâng vâng, cũng gần. Nếu được thì chắc là có gì để thời gian tới em làm việc phần sale để sắp xếp, thì anh em mình sẽ có một cái buổi meet đó, thì em nghĩ trao đổi nó sẽ ổn hơn. Dạ. Hiện tại mình là cũng có liên quan, cũng cần giám sát từ xa phải không anh nhỉ? Giống như sử dụng cái bộ này trước, hình như em cũng có giới thiệu cho bên chỗ anh Huy phải không anh ha? Cái bộ mà em tính giới thiệu chẳng hôm nay ấy, là cái bộ mà BLIoT này nè. À, chỗ này thì bên chỗ Vương có giới thiệu cho anh, nhưng mà anh cũng không, thực ra anh cũng chưa nắm được rõ. Dạ dạ dạ. Nếu vậy thì nói chung thì cái phần giới thiệu từ đầu buổi đến giờ của em thì cũng chỉ mang tính chung chung thôi. Thì chắc nửa lát có gì thì em sẽ đi lướt lướt qua về cách kết nối sau đó. Thì anh Huy thử theo dõi, rồi anh thử lát nữa thì cuối buổi á, thì anh thử là đưa ra cái nhận xét đánh giá giúp em xem thử xem là cái phần này của mình á là có thể đem vào trong dự án của anh được hay chưa. Thì phần nào cần điều chỉnh, thì cần bổ sung thêm điều gì đó, thì em nghĩ nó sẽ ổn hơn anh ha. Với lại em có biết cái phần mềm Genom không? Genom, cái Genom. Dạ vâng, anh cứ Genom nói của tiếp. Áo à. Dạ, tức là ý anh bây giờ cần kết nối tới cái dòng Không Ekada không PLC không bằng phải. sao? Anh em biết cái phần mềm không? Cái đó là chỉ là cái phần mềm giải pháp thôi. Cái Genom. Dạ dạ. Genom. Ồ, hình như vậy mình nghe đấy ạ. Cái Thì phần thực mềm này ra nó về chỉ lịch vào anh ha. nó có hai mảng chính, đó là mảng về y tế và mảng năng lượng. Thì bên tụi anh đó thì anh thấy nó ứng dụng cái mảng của Genom nhiều, khá là nhiều, rất là nhiều, hiện tại đang Vâng rất là vâng. mạnh rồi. Nó Biết bên làm em về có biết hả? nó làm là về bên chỗ cái mảng của mình là liên quan tới điện năng điện lực, hay là bên chỗ solar wind rồi anh nhỉ? Solar wind, nhưng mà solar wind của này là farm lớn đó, chứ không nhà máy sản xuất điện đó. Và Rồi. cả trong thủy điện nữa, thủy điện, nhiệt điện đó cũng dùng. Dạ. Anh không biết là bên em có không, cái hệ thống của mình có phải tương đương được với nó không? Về cái hệ thống mà tương đương thì kiểu như dự án mà triển khai cho một kinh doanh cả nhà máy mà cỡ bự á, giga gì đó, thì bên em cũng chưa triển khai. Nhưng mà cỡ tầm một cái dự án solar đi, mà cho nguyên một cái khu công nghiệp á, thì bên em cũng đã triển khai luôn rồi đấy. Tức là tương đương một cái khu công nghiệp. Một khu công nghiệp như thế thì khoảng tầm 10 nhà máy. Một nhà máy như thế thì khoảng tầm 10 ký, một ký khoảng tầm 100 đến 200 ký ấy. Không, hơn chứ, cái đó là hai đó. Không, trên một inverter ấy, trên một inverter ấy, từ 100 đến 200 rồi mình nhân lên 10 inverter, thì một nhà máy như thế chỉ khoảng tầm dao động từ 1 đến 50. Dạ, rồi mình nhân ra trên toàn bộ công nghiệp thì cũng khoảng tầm vài chục mê ấy, thì đó là cái mức độ mà hiện tại bên em đang làm. Dạ. Tức là vừa đây em cũng có triển khai một cái dự án ở ngoài Bắc luôn, là giám sát solar trong một cái khu công nghiệp ở Vĩnh Phúc. Thì nó cũng là coi như giám sát trong một cái tức là kiểu solar áp mái anh Huy. Tức là ở đây là mình giám sát toàn bộ khu vực đó. Tức là một cái chủ đầu tư, người ta đầu tư trang trại các solar này, rồi người ta thuê các máy ở trên các nhà máy, sau đó người ta kéo về cái phòng điều phối trung tâm, thì sau đó người ta bán ngược lại cho các nhà máy thôi, chứ không có đẩy ra EVN. Do hiện tại EVN là đang bị chặn cái khúc mà cái đầu ra, thì giờ họ chơi kiểu là tự làm sau đó tự bán ngược lại luôn. Dạ. Thì đây là cái mức độ của bên em đi triển khai. Rồi ok, thôi cứ tiếp đi rồi anh em mình sẽ bàn sau. Dạ vâng, em cảm ơn anh Huy ha. Rồi, thì chắc sau đây thì em phần trình bày vừa rồi của em là liên quan tới cái phần giới thiệu một số tính năng. Thì sau đây em sẽ xin phép đi vào cái phần nội dung chính luôn, là chúng ta sẽ thao tác làm face to face trong việc kết nối dữ liệu và kết nối phần mềm dữ liệu lên phần mềm.
Thì cái mô hình mà em giới thiệu trong ngày hôm nay của chúng ta là một phần mềm liên quan tới quan trắc. Thì ứng dụng của nó, cái chủ điểm ví dụ là liên quan tới quan trắc thôi, nhưng ứng dụng của nó thì khá là nhiều trong rất nhiều lĩnh vực khác nhau. Tức là lĩnh vực nào mà chúng ta cần giám sát, cần thu thập dữ liệu, cần điều khiển mà có tính năng phân tán không giới hạn đến khoảng cách, thì các anh có thể nghĩ ngay tới giải pháp liên quan tới BLIoT mà em đang trình bày ở đây. Thì tại mỗi khu vực mỗi size như thế này, tại mỗi khu vực mỗi size như thế này thì chúng ta sẽ có một thiết bị gateway. Thì đây chính là cái gateway mà em sẽ trình bày trong ngày hôm nay đây. Đây là bộ gateway. Đó. Bộ gateway này thì nó sẽ kết nối tới các thiết bị thông qua theo thức như là cái đường truyền 4.5. Cụ thể ở đây là Modbus RTU 4.5. Đó. Ở đây thì nó sẽ có thêm một cái anten 4G cho phép các anh là có thể kết nối Internet thông qua SIM 4G. Rồi sau khi phát SIM xong thì nó còn có thể kết nối ra cái bảng LAN cho phép kết nối tới các thiết bị hỗ trợ cái cổng RJ45. Ví dụ như là các POC có modem Ethernet, hoặc cụ thể ở đây là có thêm cả một cái camera. Chúng ta cần phải nối dây LAN với camera để có thể nó kết nối, quay được stream camera, kết nối đẩy dữ liệu về cloud. Thì em đang cầm đây chính là cái bộ gateway mà em giới thiệu mình trong ngày hôm nay. Đây, các anh thấy ngay là cái kiểu kiến trúc hình thức của nó theo chuẩn giá công nghiệp, có các chuẩn đầu ra, có các cổng giao thức theo các chuẩn như là 4.5, RJ45, REST 4.5. Rồi ở đây là có một cái anten này là cái anten 4G cho phép mình có thể kết nối mạng thông qua SIM 4G. Đây, thiết bị này khá là nhỏ gọn, chúng ta có thể đặt ngay trong cái tủ điện, trong cái tủ rack của chúng ta. Thì bộ thiết bị này sau khi đọc dữ liệu từ các cảm biến, thu thập dữ liệu từ các thiết bị, rồi kết nối cung cấp mạng cho camera, thì nó sẽ được đẩy dữ liệu lên cloud. Cloud của chúng ta thì sẽ có hai cái là Cloud MQTT là dành riêng cho các thiết bị kết nối lên, và thứ hai là Camera Cloud là cho phép chúng ta đẩy dữ liệu camera lên, để từ đây sau khi dữ liệu đã có trên cloud sẽ được kéo về cái data center để có thể xây dựng được các phần mềm Ekada giám sát trên nền tảng desktop app, hoặc và nâng cấp lên xây dựng trên nền tảng web app. Thì tất cả những cái phần này thì chúng ta sẽ được xây dựng dựa trên các công cụ có sẵn dựa trên nền tảng của phần mềm là AT Ekada. Các công cụ mà để xây dựng ra các gói giải pháp, làm sao để thiết kế ra một cái phần mềm desktop app, làm sao để xây dựng ra cái phần mềm web app, thì bên em cũng đã có sẵn các công cụ, các giải pháp để cho phép các anh có thể dễ dàng cấu hình, dễ dàng tạo ra chỉ thông qua vài bước kéo thả rồi click chuột đơn giản mà không cần phải lập trình gì thêm. Ngay cả lập trình web cũng thế, giống như khi nhắc đến web thì các anh sẽ liên tưởng ngay tới các việc giống như phải lập trình gì là HTML, CSS, JavaScript thì rất là phức tạp. Thì cái điều này cũng rất là khó khăn cho với các anh em mà chúng ta mà trong chuyên sâu về lĩnh vực tự động hóa, chúng ta chưa có thời gian để tìm hiểu sâu thêm về cái lĩnh vực liên quan đến IT lập trình web. Thì bên em có một công cụ giải pháp có gọi là Fast Web Designer, cho phép các anh thiết kế ra được một trang web hoàn chỉnh chỉ thông qua vài click chuột thôi. Đó, chỉ thông qua vài click chuột, giống như cái demo ban đầu mà em trình bày cho bên mình đấy ạ. Giống như demo mà ban đầu em có trình bày, thì cái trang web này là được xây dựng hoàn toàn bằng Fast Web Designer, tức là chỉ thông qua vài cái kéo thả và click chuột thôi thì các anh có thể tạo ra được cái giao diện trang web như này, không cần phải code bất cứ một trong nào. Dạ. Yeah. Thì đây chính là cái công nghệ Fast Web mà em sẽ trình bày. Rồi, thì sau khi đi qua phần giới thiệu thì em xin phép được tới cái phần tiếp theo. Nội dung tiếp theo trong buổi đào tạo ngày hôm nay là cái phần kết nối dữ liệu từ các thiết bị lên cloud, sau đó từ cloud kéo về văn phòng trung tâm. Thì nội dung kết nối dữ liệu này gồm có hai phần. Đầu tiên là cái phần kết nối từ các router, kết nối từ các gateway, từ các thiết bị. Thì để chuẩn bị cho cái buổi đào tạo hôm nay thì em có làm 3 cái video hướng dẫn đã gửi trong group để cho anh em mình có thể tiện theo dõi để tránh mất thời gian cho buổi hôm nay. Hai video đó là hai video hướng dẫn cấu hình kết nối từ các bộ gateway tới các thiết bị cảm biến, và một video thứ hai là video cấu hình camera để cho phép bắn dữ liệu lên cloud. Thì hai video này thì em đều có gửi link trong group Zalo cho chúng ta.
Thì sau khi hoàn thành xong cái bước đẩy dữ liệu lên cloud, bao gồm là hoàn thành các bước là đẩy dữ liệu từ các thiết bị cảm biến và camera lên cloud, thì chúng ta sẽ đến bước tiếp theo. Bước thứ hai là lấy dữ liệu từ cloud về văn phòng data center. Thì lấy dữ liệu về thì gồm có hai bước. Bước đầu tiên là lấy dữ liệu MQTT, lấy dữ liệu kết nối từ các thiết bị cảm biến về phần mềm. Bước thứ hai là lấy dữ liệu stream từ các camera về phần mềm. Thì tiếp sau đây thì em xin phép được nhường lại quyền hop màn hình và chia sẻ dành cho bạn Trang. Là bạn Trang thì là bạn sẽ hỗ trợ cho em ngày hôm nay. Thì bạn sẽ trình bày tiếp với cái phần kết nối dữ liệu này, là bạn sẽ trình bày theo hình thức là face to face, là sẽ làm trực tiếp trên máy tính luôn, thì các anh sẽ tiện theo dõi. Thì sau đây em xin phép được nhường lại màn hình và quyền hot cho bạn Trang. Dạ alo ạ. Dạ em chào các anh ạ. Anh có nghe rõ không? Dạ em chào các anh ạ. Thì sau đây là em sẽ hướng dẫn các anh để lấy dữ liệu từ MQTT, từ Cloud Server về phần mềm của AT Driver bên em. Thì hiện tại là dữ liệu là bên em hiện đang thu thập từ các bộ cảm biến như khi nãy anh Nam có đề cập, và cái bộ demo kit này đang được đặt tại triển lãm ở quận 7. Thì đầu tiên á, để có thể lấy dữ liệu về phần mềm của AT Driver thì em xin phép share cái màn hình của em. Dạ, các anh bên đó có thấy rõ màn hình bên em không ạ? Dạ. Thì đầu tiên á là em sẽ thực hiện download cái version mới nhất của bên AT SCADA, version 4.0. Thì đây là một gói các phần mềm có hỗ trợ đầy đủ các tính năng mới nhất của AT SCADA. Thì để tránh mất thời lượng video á, thì em đã có down ở cái version professional này. Và nếu như các anh có cái nhu cầu muốn sử dụng phần mềm của bên em thì các anh có thể truy cập cái đường dẫn là atscada.com và tìm đến mục download để download cái hai version này. Sau đây em sẽ thực hiện cài cái gói cài professional của mình. Nó hơi tốn một ít thời gian, các anh đợi giúp em một tí với ạ. Thì tiếp theo đây em sẽ chạy phần mềm. Đây là một cái phần mềm mà bao gồm tất cả các gói cài cũng như là các phần mềm mà có hỗ trợ của bên em. Thì trước tiên em sẽ cài phần mềm của AT Driver Server. Các phần mềm này thì hiện đã được nâng cấp lên phiên bản mới nhất là phiên bản 4.0.1 ạ. Và sau đó là cái gói tool của Stream Camera chạy trên ứng dụng của WinForm dành cho hệ điều hành Windows. Nó có tên là iStream Camera Tool. Thì có một lưu ý nhỏ khi mà các anh sử dụng cái gói của iStream Camera Tool, đó chính là các anh download trước giúp em cái phần mềm VLC với version là 32 bit vào máy của mình. Dạ đây ạ. Khi mà em thực hiện cài đặt phần mềm AT Driver Server thì em sẽ thực hiện mở phần mềm này. Thì ở đây trước tiên em sẽ tạo mới một cái channel và để mà có thể lấy dữ liệu từ nền tảng của MQTT Broker, cũng chính là Cloud Server, và những cái dữ liệu mà bên em thu thập được hiện đang được đẩy lên Cloud Server của AT SCADA, thì em sẽ sử dụng một driver dành riêng cho cái model các dòng gateway của hãng King Pigeon. Đó chính là
KB MQTT Client. Thì đây là những cái driver mà khi nãy anh Nam có đề cập hiện đang được tích hợp vào AT Driver Server của bên em. Một số driver điển hình như những driver của BOC, driver của Mitsu, hoặc là chuẩn truyền thông của Modbus RTU, Modbus TCP. Thì ở đây em sẽ sử dụng KB MQTT Client. Tiếp theo sẽ là cái mục cấu hình cho channel của mình. Ở đây có hai thông số là username và password. Thì đây chính là một cái tài khoản nằm trên cloud server của bên em. Thì em sẽ thực hiện đăng nhập với username là AT-Escada và em sẽ thực hiện nhập password. Server bên em hiện đang được sử dụng với địa chỉ IP là 113.161.76.105 với cái port của MQTT là port 10002. Và hai thông số này thì các anh có thể để mặc định giúp em. Sau khi đã tạo xong một channel thì em sẽ thực hiện tiếp đến tạo một device. Thì tạo một cái device ở đây chính là tạo một cái thiết bị gateway. Cụ thể trong bộ demo kit đang được đặt tại triển lãm thì em sử dụng model BL102 của cái thương hiệu là BL IoT, cũng chính là Kinvision. Với một cấu hình của device name thì em sẽ đặt tên là gateway. Và có một cái thông số khá quan trọng ở cái phần cấu hình này, nó có tên là device ID. Thì cái tên này á là không phải là mình có thể cấu hình ngẫu nhiên, mà nó sẽ được lấy từ cái tên mình đã cấu hình cho bộ BL102, bộ gateway của Kinvision. Thì em cấu hình trong bộ BL102 á, em đặt cho nó một cái tên là BL102. Đây là một cái tên định danh dành cho mỗi thiết bị gateway. Và các anh lưu ý giúp em là trong một hệ thống á, thì cái tên định danh này giữa các thiết bị gateway không được trùng lặp nhau. Dạ. Thì hai phần cấu hình cuối cùng là subscribe topic và public topic. Thì MQTT nó có một cơ chế đó là public với subscribe. Có nghĩa là cái thiết bị của mình, thiết bị gateway của mình nó sẽ thực hiện xuất bản cái gói tin, và những cái client khác sẽ thực hiện đăng ký cái gói tin này để lấy đăng ký cái gói tin này để lấy dữ liệu về. Thì dưới góc độ của AT Driver Server, cái chủ đề mà đăng ký sẽ là một cái chủ đề mà bộ gateway của Kinvision xuất bản ra. Em có cấu hình trong bộ BL102 với cái tên là demo quan trắc. Bub ở đây có mang nghĩa là public, có nghĩa là bộ gateway BL102 nó được xuất bản đi. Thì cũng tương tự, nó sẽ ngược lại với cái tên em đã cấu hình phía trên là sẽ là demo quan trắc subscribe. Hai mục này thì các anh có thể để mặc định giúp em. Sau khi đã tạo xong một device thì tiếp đến em sẽ thực hiện lấy những cái địa chỉ của vùng nhớ thanh ghi từ các bộ cảm biến về phần mềm của mình. Thì dạ khi nãy anh Nam có đề cập với các anh là một số cái cảm biến bên em, đang sử dụng như là cảm biến nhiệt độ, độ ẩm và tốc độ gió. Thì em sẽ lấy 3 thông số này về trước. Em sẽ lấy cảm biến nhiệt độ. Đối với cái mục mà mình cấu hình cho địa chỉ thanh ghi á, thì nó có một lưu ý, một cái thông số cần lưu ý, đó chính là flat. Thì đây là nó có tên là MQTT flat. Đây là một cái tên định danh riêng cho từng cái địa chỉ vùng nhớ thanh ghi mà bộ gateway nó đã quy ước. Thì cái tên này em cũng đã cấu hình bên trong bộ BL102. Kiểu dữ liệu em có đề cập lại ở chỗ cái MQTT flat này một tí, thì nó cũng giống như device ID khi nãy. Đây sẽ là một cái tên không được trùng lặp giữa các địa chỉ trong cùng một gateway. Thì kiểu dữ liệu em sử dụng ở đây là flat. Dạ.
Ở đây status hiển thị là good thì biểu thị cho việc là em đã có thể kết nối thành công tới MQTT Broker để lấy dữ liệu với cái giá trị hiện tại của nhiệt độ là 23.5 độ. Thì em cũng sẽ làm tương tự với các cảm biến khác như là cảm biến độ ẩm. Cảm biến tốc độ gió. Cảm biến O2. Cảm biến CO2. Và cuối cùng là cảm biến NH3. Nồng độ NH3. Thì tất cả trạng thái ở đây hiện đang hiển thị là good và mình đã lấy được giá trị về từ MQTT Broker. Sau khi đã lấy được dữ liệu về phần mềm của bên ATS SCADA thì em sẽ thực hiện đưa những cái dữ liệu này lên trên ứng dụng của WinForm, tạo ra một cái desktop app bằng em sẽ sử dụng Visual Studio để làm được điều này. Bên ATS SCADA có sử dụng một phần mềm có tên là iTask Builder. Phần mềm này sẽ là một phần mềm trung gian để lấy những dữ liệu từ AT Driver server lên và nó sẽ đưa cái dữ liệu của mình lên trên desktop app. Trước tiên em sẽ tạo mới một tab file. Với driver em sẽ sử dụng là demo và em sẽ sử dụng add một cái driver của AT Driver Client. Thì hiện tại AT Driver Server đang được chạy trên máy của em. Chính vì vậy em sẽ sử dụng địa chỉ IP của máy em là 192.168.1.20. Chúng ta vẫn có thể sử dụng localhost nếu như mà cái laptop của mình có một card mạng duy nhất. Nhưng mà hiện tại máy em thì có khá nhiều card mạng cho nên em sẽ sử dụng địa chỉ IP. Dạ. Em sẽ import tất cả các biến này. (1.20) em sẽ tạo lại cái phần mà em vừa mới thao tác 192.168.1.20. Dạ đây ạ. Đây là các biến khi nãy em đã tạo được. Sau khi đã lấy được các biến này lên phần mềm của iTask Builder, em sẽ thực hiện đăng ký những cái tag file này. Và bước cuối cùng là em sẽ đi thiết kế cái phần mềm của mình. Em sẽ tạo một ứng dụng WinForm. Với framework của 4.5. Thì khi nãy anh Nam có đề cập đến mọi người là bên ATS SCADA hiện đang hỗ trợ một cái tool của iStream Camera khá mới. Thì ở đây em sẽ thực hiện add cái DLL, cái thư viện của iStream Camera tool này vào phần mềm của mình.
em sẽ điều hướng tới ổ C ở mục của AT Pro và AT SCADA. Có một mục có một cái tool của iStream Camera Tool đây ạ. iStream Camera Tool có thể stream được luồng video từ iMount Cloud khi mà có hỗ trợ đầy đủ 4 thư viện. Thì đầu tiên là thư viện của AT SCADA và những thư viện còn lại sẽ là của VLC. Dạ. Sau khi đã add thư viện xong thì ở mục toolbox em sẽ thêm cái component của iStream. Dạ. Em sẽ remove đi và em sẽ tạo mới để cho các anh tiện quan sát hơn ạ. Trước tiên em sẽ tạo mới một tag có tên là iStream và em sẽ thực hiện add cái DLL của iStream. Dạ đây ạ. Sau khi đã thực hiện add xong thì em sẽ lấy cái tool này ra để sử dụng. Thì đây là giao diện của camera tool chạy trên ứng dụng của Windows. Có một số các thông số các anh cần cấu hình trước giúp em. Khi mà để lấy được cái luồng video từ camera về thì hiện tại tool camera stream của bên em thì chỉ hỗ trợ cho các dòng camera của iMount. Thì đối với các thông số của camera ID em xin đề cập thêm một tí, đó là tool hiện tại của bên em có thể sử dụng thông qua cả hai cái giao thức thông qua mạng LAN và thông qua cloud. Nhưng mà trong video lần này thì em sẽ hướng dẫn đến mọi người thông qua cloud của iMount trước ạ. Đối với mục của camera ID, em sẽ thực hiện nhập vào cái serial number của camera. Thì trong cái video em có gửi tới mọi người, em có đề cập là mình sẽ trích xuất hai cái thông tin cần lấy của một camera, đó chính là serial number và cái safety code của camera này trên thân camera. Đối với camera ID, em đang sử dụng camera đang được đặt tại văn phòng của AT SCADA. Ở mục cho phép tự động phát thì em sẽ để là true, và có cho phép thông qua cloud không thì em sẽ để là true. iMount sẽ quy ước user name của cái camera, nó sẽ có tên là admin. Thì đây là một cái thông số mặc định. Còn password chính là safety code nằm trên thân camera. Khi mà mình cấu hình thông qua cloud, có một thông số cần lưu ý giúp em ở đây, đó chính là refresh time. Thì iMount cũng có đưa ra một cái yêu cầu cho cái việc là mình lấy cái token của bên họ về. Thì ở đây em có quy ước, em có mặc định để là 300 phút tương ứng với khoảng 5 tiếng, thì các anh có thể để mặc định cái thông số này giúp em. Như vậy là mình đã cấu hình xong cho việc stream một camera chạy trên Windows. Sau đây em sẽ thực hiện chạy thử cái ứng dụng của mình. Các anh đợi em một tí với nha. Hình như đang có lỗi ở một VLC iStream Camera Tool. EFF admin. Nó báo lỗi này có nghĩa là nó đang không được tìm thấy cái đường dẫn đến thư mục của VLC được cài trên máy em.
À, hình như có nhầm lẫn bởi vì em đã cài cái VLC rồi. Không, cái này là báo thư mục ấy. Đợi em một tí nha. Em sẽ kéo lại cái tool của mình. Reference của iStream tool. URL. VLC. Em sẽ thực hiện add lại cái DLL của iStream camera. Các anh đợi giúp em một tí với nhé. iStream camera. Em sẽ cấu hình nhanh ở cái mục này. Em có folder này. Stream camera tool 21.10. Không sao đâu. À không, cái đó không phải vấn đề này. Đợi em một tí nha. Đây, có vẻ DBF. Safety code admin. Vấn đề này không phải do camera, là do đường dẫn tới VLC nó đang bị lỗi. Dạ, thì có thể là cái phần đưa cái iStream camera lên trên ứng dụng của WinForm thì có thể là em sẽ dời ra sau một tí, giờ em sẽ lấy tất cả các biến từ iTouch, từ AT Driver Server của mình lên trước trên desktop app ạ. Thì em sẽ sử dụng
cái tool có tên là iLabel, thuộc về nền tảng của ATS SCADA. Tắt cái này xuống không ta, nó bị che mất em không có thấy được á. Có cách nào để mình đẩy cái này lên không anh ha? Ok, ok. Em cảm ơn. Đây sẽ là cảm biến nhiệt độ, cảm biến độ ẩm, cảm biến gió, cảm biến O2, cảm biến CO2 và cuối cùng là cảm biến NH3. Để có thể để có thể đưa dữ liệu của mình từ AT-River lên thì em sẽ sử dụng một cái tool có tên là iRiver. Cái này cũng được xây dựng bởi đội ngũ của ATS SCADA. Sau khi đã đưa iRiver ra phần mềm của mình thì chúng ta sẽ thực hiện gắn iRiver cho tất cả các tắc này. Với tắc đầu tiên sẽ là tắc nhiệt độ. Thì để có thể hiển thị được những cái tắc này ở mục của AT-River Server khi nãy. Đây ạ. Thì em đăng ký những cái tắc file ở phần là file project register. Thì lúc này tất cả các tắc của mình sẽ được đưa lên Visual. Ở đây em sẽ gắn cho tắc của nhiệt độ, tiếp đến là của cảm biến độ ẩm, cảm biến gió, dạ. Dạ, thì các anh có thể quan sát được là dữ liệu của mình lúc này đã được đẩy lên desktop app, tương ứng với các giá trị được đọc về từ các bộ cảm biến ở các thiết bị thực và hiện đang được đặt ở các bộ demo kit. Thì sau đây để khi mà đã lấy được dữ liệu của mình lên desktop app, em sẽ thực hiện trung chuyển cái dữ liệu của mình lên trên Fast Web. Để làm được điều đó thì chúng ta sẽ sử dụng đến một cái tool có tên là iWeb Service. Thì tool này có những mục cấu hình như sau. Trước tiên chúng ta sẽ gắn iRiver cho cái tool và có hai thông số. Server ở đây chính là cái máy mà hiện đang chạy cái ứng dụng của WinForm. Thì cái máy đó chính là cái laptop của em, cho nên là em sẽ có thể để localhost và hoặc là em sẽ để địa chỉ IP của máy em chính là 192.168.1.20 với cái port tương ứng của em là port 8010. Dạ, thì tiếp theo đây sẽ là phần xây dựng một cái trang web của riêng mình. Thì cái phần này là anh Nam sẽ hướng dẫn đến mọi người. Em xin nhường cái quyền share màn hình cho anh Nam ạ.
Em cảm ơn mọi người ạ. Rồi em chào các anh. Thì lúc này bạn đang trình bày thì có phần lỗi dính ở trên cái phần cài VLC kiểu cái app kia. Thì trong thời gian mà bạn đang khắc phục lại lỗi đó để lát quay lại thì em sẽ trình bày tiếp cái phần nội dung của mình. Thì cái phần trình bày sau đây của em sẽ tiếp nối cái phần trình bày quản trang. Tức là sau khi chúng ta đã có dữ liệu, chúng ta kết nối từ gateway kéo về WinForm. Thì bây giờ chúng ta sẽ kết nối dữ liệu lên web app. Bây giờ chúng ta sẽ kết nối web app. Thì tính từ các bước làm sao để kết nối dữ liệu, làm sao để lấy dữ liệu và thiết kế cái giao diện web như thế nào. Thì sau đây thì em sẽ trình bày. Thì trước khi vào cái phần trình bày này thì em sẽ xin một chút thời gian để trình bày về cái kiến trúc, cái cách thức mà chúng ta kết nối dữ liệu dựa trên nền tảng của ATKDA để các anh có hình dung. Bởi vì cái kiến trúc của phần mềm Ekada nó hướng phân tán. Nói một cách hình thức thì chúng ta sẽ có nhiều phần mềm, nhiều máy tính chạy độc lập trên các nền tảng khác nhau và nó không có giới hạn về cái vị trí. Mỗi phần mềm này là sẽ chạy một chức năng riêng, mỗi máy tính sẽ có một chức năng riêng và sau đó chúng ta sẽ kết nối máy tính này với nhau. Và thông thường thì chúng ta sẽ kết nối xác định nó thông qua địa chỉ IP. Thì đây là kiến trúc phân tán dựa trên nền tảng của ATKDA. Thì ở đây thì em sẽ xin phép được xem màn hình và em sẽ vẽ phát qua kiến trúc của cái hệ thống này để các bạn mà mới lần đầu với tiếp xúc về ATKDA chúng ta có thể dễ có cách hình dung hơn về kiến trúc của cái phần mềm bên em. Ở đây thì em xin phép được share cái màn hình và em sẽ vẽ trên này thì chúng ta sẽ dễ hình dung hơn. Rồi. Thì về kiến trúc của chúng ta thì em sẽ trình bày từ cái khúc mà sau khi chúng ta đã lấy dữ liệu về trên AT River Server. Đây. Ở đây chúng ta có một cái cloud. Cloud thì chúng ta sẽ lấy dữ liệu về thông qua chuẩn MQTT. Cloud chúng ta sẽ lấy về thông qua MQTT. Kết nối với cloud ở đây của chúng ta thì cụ thể đó chính là phần mềm AT River Server. Cloud. Gateway là được bắn lên cloud này. Thì cái phần bên này thì em sẽ xin phép không vẽ. Rồi, bây giờ chúng ta cần kết nối dữ liệu về data center. Thì kết nối về data center thì cái thằng đảm nhiệm vai trò ở đây chính là cái phần mềm AT River Server. Chúng ta sử dụng River, Kingvision MQTT River, Kingvision MQTT Client, River trên AT River Server để chúng ta kết nối dữ liệu tới cloud, kết nối tới gateway. Cụ thể ở đây thì chúng ta sẽ sử dụng cái login của Kingvision MQTT. Là cái driver mà ban đầu em có giới thiệu và lúc này đấy bản trang cũng có thao tác. Trình tự các bước là tạo ra channel như thế nào, trình tự tạo ra các channel, trình tự tạo ra device, kết nối cụ thể thì các gateway và trình tự tạo ra các tag thì lúc này bản trang cũng đã có trình bày trong video phần trước cho các anh. Rồi, sau khi chúng ta kết nối dữ liệu về AT River Server thì về hình thức AT River của chúng ta là có một phần mềm chạy trên một cái máy tính. Máy tính này là có thể chạy riêng biệt, độc lập hoàn toàn trong hệ thống Ekada chúng ta. Ở đây chúng ta gọi là PC1. PC1 này sẽ chạy AT River Server. Và PC này sẽ có một địa chỉ là địa chỉ IP1. Rồi, bây giờ từ AT River Server này thì nó sẽ có ra một cái cổng interface, một cái service cho phép chúng ta kết nối từ bên ngoài vào. Mà cụ thể đây chính là cái phần mềm WinForm được xây dựng bởi AT Ekada Lab. Chính là cái phần mà WinForm bản trang vừa làm luôn đây. Kéo thả iRiver, kéo thả iLabel, chúng ta gắn iRiver, chúng ta gắn tag cho nó. Thì khi gắn như thế thì nó sẽ hình thành ra được một cái kết nối. Nó sẽ tạo ra được một kết nối. Nó sẽ tạo ra kết nối tới một cái app trên này chúng ta. Thì cái app này được gọi là app WinForm. WinForm hay còn gọi là desktop app đấy ạ. Desktop app. Cái app này của chúng ta thì thường là sẽ chạy 24/24. Giống như lúc này anh có
Anh Huy có chia sẻ với em là kiểu như ở tải tủ điện mà tải mỗi sai chúng ta là cần trang bị một cái máy tính công nghiệp chạy liên tục giám sát các thiết bị này, thì chúng ta ở đây có thể lắp đặt ở đây là một cái tủ điện luôn. Thì cái PC này chúng ta là một cái máy công nghiệp, chúng ta sẽ cài đồng thời AT Driver Server và cái desktop app này trên cái máy đó, thì nó sẽ làm luôn cái nhiệm vụ là thu thập kết nối dữ liệu và sau đó kết nối dữ liệu về trung tâm luôn. Tức là các phần mềm này có thể chạy trên một máy hoặc chạy trên các máy tính khác nhau. Có thể chạy trên một máy hoặc các máy tính khác nhau. Đây, desktop ARM này chúng ta có thể chạy trên một PC2 có địa chỉ là IP2. Đây chính là server. Đây chính là cái data server. Nó cũng tương tự giống như OPC server vậy đấy ạ. Mà trong đó AT Driver Server là một cái phiên bản mà được phát triển bởi bên em, cung cấp hoàn toàn miễn phí. Còn đây là cái ứng dụng desktop app, thì đây chính là cái SCADA chạy trên workstation, chạy trên desktop của chúng ta. Đây là SCADA workstation chạy liên tục 24/24. Rồi, thì đây đến bước này là chúng ta đã hoàn thành xong cái bước là giao diện thiết kế web, thiết kế cái giao diện WinForm. Bây giờ thì làm sao để đưa được cái dữ liệu này lên trên web? Làm sao để đưa dữ liệu lên web? Thì bên em lại sử dụng kiến trúc khác. Tức là một câu hỏi đặt ra là khi đưa lên web thì chúng ta gồm 2 bước là thiết kế giao diện và cung cấp data real time cho web. Thì để có thể cung cấp được data real time thì bên em sử dụng kiến trúc là sẽ do cái SCADA workstation này cung cấp dữ liệu. Mà cụ thể chính là cái desktop app này. Desktop app này chúng ta sẽ sử dụng cái tool là có tên là iWeb Service. iWeb Service lúc này bản trang cũng đã có trình bày là kéo thả ra một cái tool đấy, có địa chỉ IP và địa chỉ port đó. Ở đây chúng ta có một cái là iWeb Service. iWeb Service này sẽ kết nối tới WinForm này và sau đó cung cấp ra một cái dịch vụ, một cái service để cho ứng dụng web có thể truy cập vào. Đây. Toàn bộ cái này là nằm trên một cái máy luôn chứ cái iWeb Service này là nằm trên cái máy, trên phần mềm mà SCADA Workstation này nằm trên cái máy PC2 này luôn. Rồi sau khi cung cấp ra một web service này thì để có thể từ bên ngoài, mà cụ thể đây là cái trang web của chúng ta kết nối, thì chúng ta cần phải có thêm một cái máy tính khác. Chính xác là một cái phần mềm khác gọi là web server. Chúng ta cần phần mềm khác gọi là web server. Web server này thì mặc định các anh và các bạn có thể cài thêm, hoặc nếu mà chúng ta đang sử dụng Windows thì có sẵn một cái phiên bản web server mà do Microsoft cung cấp luôn, gọi là IIS. Thì trong video ngày hôm thì để chuẩn bị cho cái video ngày hôm nay cái buổi đào tạo hôm nay thì trước bên em có quay sẵn một cái video là cấu hình IIS trên web SCADA, thì đã có gửi trong group thì các anh có thể tiện theo dõi trước khi bắt đầu. Thì em cũng đã gửi trong, thì cách làm sao để cấu hình được cái web này thì em còn được hướng dẫn rồi. Thì bây giờ web server này nó sẽ kết nối tới web service đó, để có thể read write ghi dữ liệu đó. Từ web chúng ta có thể điều khiển luôn. Và cái web server này cái web server này nó có thể nằm trên một cái máy tính khác độc lập luôn. Lúc này chúng ta có PC3. Vậy là cái hệ thống này chúng ta là nếu như phân tán ra là có thể chạy tối thiểu có thể chạy trên 3 cái máy tính khác nhau. Việc phân chia ra cái máy tính này thì nó cũng có khá nhiều cái lợi ích. Tức là thứ nhất là nó để giảm tải cho cái CPU cấu hình chúng ta, tránh trường hợp xảy ra sự cố. Khi có sự cố xảy ra thì nó cũng không ảnh hưởng đến tổng cái hệ thống chung, mà chúng ta chỉ cần khắc phục một cái nốt nào đó bị lỗi thôi. Còn nếu như chạy chung trên một máy tính thì một khâu nó bị lỗi thì nó sẽ ảnh hưởng đến toàn bộ cái quy trình, toàn bộ cái hệ thống. Chúng ta có 3 khâu. Đầu tiên, bước 0 là dữ liệu từ cloud. Dữ liệu cloud sẽ được đưa về AT Driver Server. AT Driver Server sẽ cung cấp dữ liệu cho máy tính workstation là trên bước của 2 là Windows Desktop App. Từ Desktop App này sẽ cung cấp dữ liệu cho web server. Web server là một cái phần mềm mà để nó sẽ tạo ra trang web hot từ trang web trên đó để cho phép chúng ta có thể từ xa truy cập vào. Rồi, bây giờ thì trên môi trường internet. Đây, từ trên môi trường internet thông qua browser. Thông qua browser thì các anh có thể truy cập vào đây. Chúng ta sẽ đưa ra được một cái request.
Thì lúc này khi anh request vào cái server này thì nó sẽ trả về cho anh cái giao diện, sẽ trả cho anh về một cái view là cái giao diện của cái Escada giám sát mà các anh làm. Thì đây cũng là kiến trúc mà bên em đang triển khai. Khi mà từ web browser truy cập vào web server, nó yêu cầu web server trả về cho chúng ta cái giao diện kèm theo cái dữ liệu real time đi kèm. Thì kết quả cuối cùng của chúng ta là sẽ được ra cái thành phẩm như thế này. Đó. Các anh thấy ngay là chúng ta vừa có dữ liệu real time mà vừa có cái hình ảnh, vừa có giao diện, vừa có dữ liệu như thế này. Thì cái kiến trúc này là nó dựa hoàn toàn trên cái mô hình mà em đang vẽ đây. Đi qua 4 khâu. Ở đây còn khâu số 4 là truy cập trên AT Server, truy cập trên browser. Khâu số 4 này. Đó. Không là đưa dữ liệu lên cloud. 1. Kéo dữ liệu về data center. 2. Đưa dữ liệu lên Escada Workstation Desktop App. Bước 3 là đẩy dữ liệu kết nối tới web server. Và bước 4 là thông qua các trình duyệt browser như là trên tablet, mobile hoặc là PC, chúng ta có thể truy cập được cái trang web này. Thì đây chính là kiến trúc mà em sẽ trình bày. Ở đây các anh để giúp em là các PC này nó có tính phân tán. Phân tán trên AT Escada là phân tán trên diện rộng. Các phần mềm có thể chạy trên nhiều máy tính khác nhau. Ví dụ cụ thể ở đây là chúng ta có thể cấu hình chạy trên 3 cái máy PC. Rồi, quay lại với cái nội dung đào tạo hôm nay của em thì hiện tại ở cái văn phòng đào tạo này có em Bạch Trang. Thì lúc nãy đây Bạch Trang đã trình bày cho chúng ta là cái khâu là lấy dữ liệu về AT Server. Thì cái khâu này Bạch Trang cũng đã làm. Tiếp tục, bạn cũng đã kết nối lên bước thứ 2 là đưa dữ liệu lên workstation. Hai cái phần mềm này có thể chạy trên các máy độc lập hoặc là trên cùng một máy cũng được luôn. Rồi, thì tiếp theo em sẽ làm cái bước 3 và bước 4. Cấu hình trên web server và tạo ra cái giao diện web để từ xa có truy cập vào. Thì từ bước 3 và bước 4 này em sẽ truy cập vào cái máy tính của bản trang thông qua địa chỉ IP. Thông qua cái địa chỉ IP này. Và cụ thể ở đây chính là địa chỉ của bản trang nó có địa chỉ là 192.168.1.20. Thì để kiểm tra chắc chắn trước khi kết nối ấy, thì ở đây em sẽ sử dụng công cụ là command line để chúng ta kiểm tra ping một lần nữa xem là có kết nối được hay không. Ở đây các anh chỉ cần gõ ping là nó sẽ kiểm tra ngay là kiểm tra được cái khả năng kết nối từ máy này từ máy khác. Trước tiên em sẽ kiểm tra cái địa chỉ IP của máy em. Các anh gõ lệnh là IP config. Để mở ra được cái giao diện này thì anh chỉ cần gõ trên cái giao diện giúp em là CMD. Gọi CMD nó ra một command line như thế này. Rồi chúng ta cấu hình xác định IP của chúng ta là bao nhiêu. Đây là 192.168.1.19 đang kết nối qua Wi-Fi. Bây giờ chúng ta cần kiểm tra kết nối tới máy 20. Đây, như thế này là request được, kết nối được, có phản hồi, tức là chúng ta có thể kết nối tới máy khác. Rồi, thì để có thể kết nối dữ liệu được thì chắc chắn chúng ta phải đi qua một bước là kiến trúc trên phần mềm AT Escada là thông qua tắt hết. Từ AT Server đưa lên WinForm app là cũng thông qua tắt. Và từ Windows app, Windows Form app đưa lên web app là cũng thông qua tắt luôn. Và toàn bộ app này, toàn bộ cái hệ thống chúng ta là sử dụng chung một cái cấu trúc tắt file. Thì lúc này đây là bản trang cũng đã thiết lập ra được tạo ra được cái tắt file trong quá trình tạo được WinForm. Thì ở đây thì chắc Trang sẽ gửi giúp anh là cái tắt file. Sẽ gửi cho em cái tắt file để em có thể từ đó build ra theo cái kiến trúc này của bạn. Cái kiến trúc tắt file ở đây là nó là một cái file XML. Nó là file XML mà lúc này các anh có thể tạo ra bằng cái phần mềm là iTag Builder đấy ạ. Khi chúng ta mở iTag Builder lên, chúng ta kết nối tới AT Server thì sẽ tạo ra được một cái tag file. Rồi, em sẽ download cái tag file này về. Tag file này thì chúng ta có thể share ra giữa các máy với nhau. Thì trong thực tế thì việc này nó cũng giúp ích rất nhiều mình trong việc làm teamwork. Tức là lúc này chia ra, khi làm một dự án lớn thì các anh có thể chia ra, mỗi người sẽ làm một nhiệm vụ khác nhau. Ví dụ như một người làm WinForm, một người làm về web. Thì
chúng ta chỉ cần chia sẻ ra cái cấu trúc tác file này, thống nhất về cái kiến trúc tác file giữa các người làm, giữa các dev, giữa các kỹ sư làm lập trình. Thì sau đó người nào thiết kế WinForm thì làm tiếp của WinForm dựa trên tác file đó. Tương tự web cũng làm tiếp tục dựa trên cái WinForm đó, dựa trên cái tác file đó. Rồi, bây giờ em sẽ mở iTag Builder trên máy em để kết nối lại cái tác file này. Đây, các anh thấy ngay là em vừa mở lên là em kết nối được ngay luôn đấy. Ở đây thì chúng ta có thể kiểm tra lại cái địa chỉ IP mà đang kết nối tới máy nào. Ở cái mục là Exit Rival List. Ở đây các anh có thể ngay là chúng ta đang trỏ tới máy là 192.168.1.20 là trên một máy khác. Cụ thể đây là máy của bạn Trang. Là từ máy em đang ping, đang kết nối tới một máy khác. Rồi sau khi kiểm tra kết nối xong thì em sẽ cho lên đăng ký project cho cái dự án này. Đó, đăng ký project creator. Sau đó để có thể thiết kế ra một phần mềm FastWeb, em sẽ sử dụng công cụ FastWeb Designer. Thì chi tiết về cách sử dụng FastWeb Designer này thì trước đây em cũng có một số video cũng trình bày rất chi tiết về cách thức sử dụng, trình bày chi tiết tất cả các công cụ, các tool mà được support trên FastWeb Designer này. Thì các anh cũng có thể share lại cái video này. Thì lát nữa em chắc sẽ nhờ bạn Trang share lại cái link FastWeb Designer này trong group cho các anh. Thì cũng để không mất thời gian trong cái buổi đào tạo này thì em sẽ trình bày những cái nét gì mới thôi. Mà cụ thể ở đây là cách mà để chúng ta cách thức mà chúng ta để kết nối dữ liệu lên FastWeb từ các bộ gateway thông qua nền tảng cloud. Rồi, khi mở FastWeb Designer lên thì anh sẽ thấy ngay đây là cái giao diện mà thiết kế web mà của bên em tạo ra. Đầu tiên chúng ta sẽ tạo nới ra một cái new application. Trong application này sẽ có một số thông tin mà các anh có thể truy cập. Những thông tin này sẽ hiển thị trên trang web của chúng ta, bao gồm như là description, title, brand rồi author, tức là đây những thông tin mà nó sẽ hiển thị trên web như là được tạo ra bởi ai. Cái title là cái sẽ hiển thị ở trên tab của trình duyệt. Ở mục authentication này đây chính là cái địa chỉ mà cho phép chúng ta kết nối tới database. Sẵn nói về database thì có mục mà chắc em xin phép được nói thêm chỗ này. Lúc này có lẽ em sẽ hơi quên mất. Bởi vì là trong kiến trúc phần mềm chúng ta thì bên cạnh AT Level Server, bên cạnh WinForm, bên cạnh WebForm, Web Server thì nó còn có một cái mục khác gọi là Database Server. Tức là máy chủ dùng để lưu trữ, truy xuất dữ liệu. Thì cái phần mềm này thì bên em đang sử dụng cái công cụ mặc định, phần mềm mặc định là MySQL Server. Thì đây là một cái database server được cung cấp free miễn phí. Được cung cấp miễn phí, có outsource bởi cộng đồng. Thì đây phần mềm này chúng ta truy cập kết nối nó thông qua cái địa chỉ IP. Tức là về hình thức database server các anh có thể cấu hình trên một máy PC khác. Lúc này chúng ta là có PC 1, PC 2, PC 3. Với lúc này chúng ta có thể thiết lập thêm một cái PC 4 là dùng để lưu trữ dữ liệu. Máy tính xử lý, máy tính kết nối nằm trên máy tính khác. Sau khi kết nối xử lý dữ liệu xong, nó sẽ đẩy dữ liệu, lưu trữ dữ liệu vào trong máy tính khác. Thì cùng theo hình thức là phân tán luôn. Thì điều này nó cũng rất là có nhiều cái lợi ích trong cái việc làm dự án. Tức là lúc này dữ liệu lưu một nơi, rồi hệ thống lưu một nơi. Giả sử hệ thống có xảy ra sự cố thì dữ liệu của chúng ta cũng không bị ảnh hưởng, không bị mất. Bởi vì là khi sử dụng MySQL Database Server thì chúng ta còn có thêm tính năng backup là có thể lưu dữ liệu trên nhiều máy khác nhau, tạo ra nhiều bản sao. Nên thành ra khi xảy ra sự cố, một máy nó bị hỏng hóc ở đây là nó chỉ thậm chí bao gồm luôn cả hỏng ổ điểm, thì chúng ta vẫn đảm bảo là dữ liệu không bị mất, bởi vì chúng ta đã được backup trong cái hệ thống mảng cluster của database chúng ta rồi. Dạ. Rồi, thì ngoài ra ở cái mục này còn có thêm một tính năng gọi là Dark Mode Diagnostic. Tức là sao? Khi các anh đánh dấu tích vào Dark Mode thì tức là chúng ta đang lựa chọn là chế độ mặc định của phần mềm là Dark Mode. Còn nếu bỏ tích thì coi như là chế độ mặc định là Light Mode, màn hình sáng. Ở đây em sẽ đặt dấu tích, mặc định là Dark Mode. Chúng ta bấm OK. Sau khi tạo ra cái new application, chúng ta sẽ tạo ra tiếp là các trang, các view. Có bao nhiêu view? Ví dụ như trong cái demo mà em đang làm đây, chúng ta có tổng cộng là 4 cái view.
4 cái view. Thì tương ứng ở đây em sẽ tạo ra là view đầu tiên là view layout. Content là cái tên hiển thị phía tên, là cái tên hiển thị ở cái thanh menu đấy ạ. Layout. Location là cái đường dẫn sẽ xuất hiện trên cái thanh URL của trình duyệt. Đây, các anh nhớ cái chữ này giúp em nhé, lát nữa em thể chỉ rõ. Layout chúng ta viết chữ thường đây. Cái icon hiển thị. Roller tức là đây là cái quyền mà cho phép chúng ta truy cập vào, tức là những quyền nào được phép truy cập vào cái trang này, mà cụ thể đây là hai quyền là admin và operator. Connection tức là dữ liệu của chúng ta. Đối với một phần mềm web Arcada thì dữ liệu cần phải real time liên tục, tức là phải có cái thời gian cập nhật. Thì cái mục connection này có cái tham số là interval, tính theo đơn vị miligiây, tức là cái khoảng thời gian mà cho phép chúng ta cập nhật dữ liệu. Ở đây em đang để 1 giây, tức là 1 giây chúng ta sẽ cập nhật dữ liệu một lần. 1 giây cập nhật dữ liệu một lần. Rồi em sẽ bấm OK. Bước tiếp theo là thiết kế ra cái giao diện web. Thiết kế trên giao diện Fastweb thì đối với một view thì theo kiến trúc giống như là một cái table này. Tức là một table có bao nhiêu hàng, bao nhiêu cột. Thì kiến trúc web mà AT Arcada đã áp dụng là cũng theo hình thức đó. Chia ra cái giao diện màn hình chúng ta ra các table. Một cái table như thế là có các hàng. Để trong các hàng có các cột thì chúng ta chia layout ra theo cách đó. Ví dụ như ở đây thì em sẽ thiết kế cho cái phần trong nội dung buổi đào tạo hôm nay thì em sẽ thiết kế nhanh một cái phần đơn giản thôi, tức là thiết kế ra cái khung giao diện này kèm theo 2 cái camera. Thì toàn bộ cái phần này á nó sẽ nằm trên một cái toàn bộ các phần này thì nó sẽ nằm trên một cái hàng. Trong hàng này em sẽ chia ra làm 2 cột. Đây. Trong hàng này em sẽ chia ra làm 2 cột. Cái cột hiển thị các thông số và mấy cột hiển thị của camera. Cột hiển thị thông số và cột hiển thị camera. Ở đây em sẽ tạo ra một hàng. Đó. Và tạo ra 2 cột. Tức là cột dữ liệu data column. Ở đây có một thông số mà rất quan trọng là grid column. Thì cái hình thức ở đây nó có một cái côn là côn SM12. Thì ý nghĩa của cái này á là một cái giao diện web như thế thì em sẽ tuân theo chia cái tỷ lệ màn hình ra làm 12 phần. Tức là một cái giao diện web như thế này chia ra làm 12 phần theo chiều thẳng đứng. Tức là chia ra làm 12 cột. Thì lúc này chúng ta cần xác định xem là cái phần tử của chúng ta là chiếm bao nhiêu cột. Ở đây á, thì trong cái demo này em chia đều ra là cái phần data này chiếm 2 phần. Còn cái phần 2/3. Còn cái phần camera này chỉ 1/3 còn lại. 2/3 trên 12 cột tức là côn 8. Tức là nó sẽ chiếm 8 cột trên tổng số 12 cột. Rồi, tiếp theo chúng ta sẽ tạo ra một cái côn của camera. Column camera. Column camera thì chiếm 1/3 tỷ lệ màn hình. Chiếm 1/3 tỷ lệ màn hình tức là column 4. Đó. Chia theo tỷ lệ màn hình chứ không chia theo pixel. Bởi vì điều này nó sẽ giúp ích cho chúng ta trong cái chế độ response size. Các anh thấy ngay là khi mà em bấm thu nhỏ cái màn hình á, thì nó cũng tự động tỷ lệ theo đấy anh. Bởi vì chúng ta đang chia theo tỷ lệ mà, thì nó sẽ tự động render ra cái giao diện đó chứ không có fix cứng ra một cái tỷ lệ nào hết. Khi kéo căng màn hình nó tự động thu. Rồi khi về kích thước nhỏ tức là kích thước mobile thì nó sẽ tự động render ra cái chiều dọc như này. Thì đây là cái kiến trúc mà cái tính năng responsive ở trên Fastweb của AT Arcada. Chia theo tỷ lệ màn hình. Data thì chiếm tỷ lệ 2/3. 1/3 còn lại là của camera. Rồi. Trong cái data này á, thì em lại tạo ra các card. Card là các hình vuông vuông tròn tròn mà để hiển thị ra các thông số như vậy. Chúng ta có tổng cộng là 1, 2, 3, 4, 5, 6 card. 6 card tương ứng với 6 cái thông số quan trắc mà chúng ta cần thu thập. Mỗi card này á, thì trong cái column này nó chiếm tỷ lệ 1/3. 1/3 trên 12 cột tức là grid column của nó là 4 phần. Column 4. Ở đây em sẽ tạo ra một cái card. Đúng không ạ? Cái card đầu tiên
là humidity. Temp, nhiệt độ. Ở đây thì em kèm thêm một cái ký tử là đơn vị đổi C vào luôn. Mà trên chỗ HTML á, thì ký tử đổi C trên này là một ký tử đặc biệt. Thì bắt buộc chúng ta phải tra một cái mã đặc biệt của nó. Ở đây thì em sẽ tra cái mã là degree CHTML. Tức là ký tử đổi C trên HTML. Thì nó là một cái mã có cái định danh như vậy. Các anh có thể truy cập vào đây. Đây, các anh có thể copy cái mã đi về đây. Sao thăng rồi 8454 này, chúng ta copy. Sau đó quay lại cái giao diện, chúng ta sẽ dán vào đây. Đây. Bởi vì trên giao diện HTML nó không hiểu ký tự đặc biệt đổi C, thì bắt buộc chúng ta phải dùng ký tự đặc biệt này. Rồi, extend name là cái tên hiển thị. Là cái tem content là cái tên hiển thị trên giao diện. Tag name tức là cái thông số này là của tag nào, tag tên chẳng hạn. Màu sắc ở đây thì chúng ta có thể chọn ở đây. Cái màu này gần màu cam cam. Rồi, code này là tỷ lệ 1/3 tức là code 4. Ok. Rồi em sẽ copy ra. Tổng cộng có 6 thông số vâng ạ. Đầu tiên là nhiệt độ, tiếp theo là độ ẩm. Humi. Độ ẩm là % là độ. % Humi. Rồi color màu sắc ở đây chúng ta chọn là màu xanh dương. Tiếp theo là wind, tốc độ gió. Tốc độ là mét trên giây. Wind. Đó. Nó tự động detect ra cái tag file mà lúc nãy chúng ta đã register đó các anh. Các anh chỉ cần register trên tag loader là nó tự động đọc ra cái tag file load lên phần mềm luôn. Xanh lá. Tiếp theo là khí NH3. Tính theo tỷ lệ là phần trăm. Chúng ta sẽ có là đỏ, xanh lá, tím. Có thể customize lại. Rồi CO2, O2. Cuối cùng là CO2. Vậy là em đã thiết kế xong 6 cái card hiển thị cho các thông số này. Tiếp theo là em sẽ hiển thị cho camera. Camera thì em sẽ qua cái cột này. Chúng ta add vào đây cái tool là iSkin camera. Camera thì chúng ta có 2 cam, gồm có camera 1 là camera đang đặt tải triển lãm quận 7. Camera 1. Ở đây có một thông số rất là quan trọng, nó gọi là connection. Connection đây làm cái chuỗi kết nối tới camera. Thì lúc này bản trang ở cái phần trình bày về kết nối WinForm trên camera có một cái mục 3 thông số mà các anh cần lưu ý.
Nó bao gồm là user, password với ID. User và pass là cái user và pass của cái tài khoản iMac mà các anh tạo ra. Thì trong cái video hướng dẫn về cấu hình kết nối iMac lên cloud, bên em cũng đã có hướng dẫn rất là chi tiết cách thức làm sao để lấy ra cái user và cách thức làm sao để lấy password. Thì dựa vào 3 thông số này chúng ta sẽ ghép ra một cái chuỗi gọi là chuỗi kết nối lên iMac Cloud. Thì để có thể truy cập vào cái chuỗi kết nối này á, thì các anh có thể mở giúp em vào cái folder AT Pro, AT Ekada. Thì vô đây chúng ta sẽ dễ hình dung hơn. AT Pro, AT Ekada đây, vào mục template, web config. Web config là cái file cấu hình dành cho web của chúng ta. Thì các anh mở exit ra như này, thì các anh thấy ngay ở trên này là có cái mục cấu hình camera đây ạ. Đây. Ở đây còn có thêm một cấu hình là AT Ekada, là trỏ tới cái database server nào mà đang muốn kết nối tới. Ví dụ cụ thể ở đây thì em đang muốn kết nối tới máy tính của bạn Trang. Thì em sẽ trỏ vào cái địa chỉ là 192.168.1.20. Là cái này là dùng để database này là dùng để kết nối tới tài khoản để truy xuất vào lúc khi mà chúng ta login. Rồi để có thể kết nối tới 2 camera thì ở đây chúng ta sẽ có một chuỗi kết nối. Trong cái chuỗi kết nối này các anh thấy ngay là nó có 3 thông số user, password và camera ID. Thì đây chính là cái chuỗi kết nối. Thì cái chuỗi này chính là 2 chuỗi kết nối của mà video mà em đang show muốn trình bày trong ngày hôm nay. Camera 1 là camera được show tại triển lãm thiết bị tự động ở quận 7. Camera 2 là bên em đang đặt tại văn phòng. Thì 2 camera này sẽ có một chuỗi kết nối này. Nhưng mà cái user password với cái ID này ấy, thì chúng ta nên giấu kín. Bởi vì nếu như lộ thông tin này thì người ngoài có thể truy xuất và đo được. Bởi vậy nên thành ra là chúng ta sẽ định danh nó bằng một cái tên ký tự đại diện. Tức là nguyên cái chuỗi kết nối của camera này thì chúng ta định danh nó bằng một cái tên khác đại diện là camera 1 và camera 2. Thành ra lúc này ở trên cái phần mềm Fast Web Designer á, thì chúng ta không có điền vào đây là cái chuỗi kết nối user là gì, path là gì, mà chỉ cần điền vào cái định danh thôi là camera 1. Đó. Tương tự chúng ta kết nối với camera 2 thì điền vào camera 2. Ở đây có một số thông số như là network là cloud, token time là thời gian request để lấy lại token, RAM tức là cái khung tỷ lệ. Các anh muốn chọn tỷ lệ 16, 9, 43 hay là 96. Ở đây em chọn tỷ lệ là 43. Column 12, column 12 tức là full cái hàng luôn, full 12 cột. Rồi tiếp theo thì copy ra, Ctrl C, Ctrl V. Thì các anh sẽ có thể mở ra kết nối được tới camera số 2. Thì này đơn giản là cấu hình cái connection này từ 1 thành 2. Rồi, bấm OK. Sau khi OK xong thì các anh lưu lại dự án. Lưu dự án gì đó chẳng hạn như là demo. Demo xong thì các anh nhấn register giúp em. Tức là đăng ký dự án cho cái Fast Web này. Rồi, thì khi các anh đăng ký xong thì điều gì xảy ra? Khi anh đăng ký xong thì cái phần mềm Fast Web Designer này nó sẽ tự động tạo ra một cái file cấu hình cho anh. Và cái file cấu hình đó nó nằm cái đường dẫn là ổ C, program file, AT Pro, Fast Web Designer, template và app config. Ở đây em có thể xóa thử đi ha. Rồi, sau đó nhấn register lại đây. Các anh thấy ngay chỉ cần thông qua phải bước cơ bản là coi như đến bước này là em đã hoàn thành xong cái bước cấu hình web rồi. Việc còn lại của chúng ta bây giờ là copy nguyên cái folder template này. Bởi vì khi mà các anh copy folder này các anh bỏ lên web server chạy á, thì phần mềm web server nó sẽ tự động vào trong cái folder này, đọc cái file có tên là AT-Ekada web config này, và nó sẽ tự động render ra tất cả những cái giao diện mà các anh thiết kế. Tức là phần mềm web bên em đóng gói. Việc của anh bây giờ thực tế là đang thiết kế ra cái file Fast Web, thiết kế ra cái file web config này. Rồi, bây giờ để có thể hot được cái cấu hình cho cái project này chúng ta thì em sẽ copy nguyên cả cái folder template này. Copy, bỏ vào cho ổ C, interpub, www root. Đó, pass. Chi tiết về các bước này á, thì bên em cũng đã có chuẩn bị cho các anh một cái video gọi là cấu hình IIS trên web server. Thì trong này em có đã hướng dẫn rất là chi tiết là cách làm sao để mở IIS, là cách làm sao mà để hot, để publish được một dự án web lên cái trên web server. Rồi, bước này là em đang copy cái dự án của chúng ta, copy cái project của chúng ta vào trong cái folder để hot web.
Cho anh thấy ngay là từ đầu buổi đến giờ là bên em lúc mà em thao tác kể cả bản trang luôn, đưa dữ liệu lên Win, đưa dữ liệu lên web, hoàn toàn không có một bước code nào hết. Việc code này là bên em là đóng gói đã custom, tạo ra một kỹ năng kiểu như là tool cho các anh rồi, vì các anh bây giờ chỉ cần kéo thả và cấu hình thôi. Sau khi copy xong á thì có một việc mà các anh cần lưu ý giúp em là chúng ta cần đổi tên cái folder này. Ví dụ như hiện tại đây folder chúng ta đang template thì các anh nên đổi sang folder khác, bởi vì tên của folder này cũng chính là tên của cái đường link trên trang web của chúng ta. Ở đây em sẽ đổi tên cái demo template này là thành AT Escada. Thì lúc này cái trang web của em sẽ có cái đường link là địa chỉ IP xuyệt AT Escada. Lại bây giờ em sẽ mở web mở IS lên nha các anh. Các anh vào cái thanh menu tìm kiếm gõ IIS, tức là Internet Information Service, tức là cái công cụ mà cho phép chúng ta host web lên. Phần này là được cung cấp miễn phí bởi khi các anh cài Windows. Các anh mở ra sẽ thấy cái folder ATKDA đây ạ. Sẽ thấy cái folder ATKDA mà chúng ta vừa copy và đổi tên á. Các anh bấm chuột phải, Convert, chọn phiên bản 4.5 hoặc 4.8 đối với một số cái phiên bản Windows đời mới sau này. Rồi, vậy là coi như chúng ta đã host xong một cái web rồi đó. Để cho chắc chắn thì ở đây em xin phép được khởi động lại. Thường khi mà host xong thì anh nên khởi động lại cái app. Rồi, để có thể truy cập vào cái địa chỉ của cái trang web này á, thì các anh phải nhớ cái tên của cái folder này giúp em. Nó có tên là ATSCADA. Vậy lúc này lên trang web, thì các anh chỉ cần truy cập theo cái địa chỉ của nó là IP, port và cái đường dẫn đó. Ở đây thì chúng ta đang cấu hình ở port là port 80. Port 80 là port mặc định của HTTP. Thì giả sử như port 80 thì các anh không cần ghi. Nhưng mà giả sử như port khác là port 90, port 100 thì cần phải ghi là IP 2.port phía sau. Ví dụ như là cái máy tính của em đang được host làm web server thì nó có địa chỉ là IP config, kiểm tra lại chỉ IP, địa chỉ 192.168.1.19, 192.168.1.19. Rồi 2 port 80, đường dẫn ATSCADA. Đó, thì cái này nó sẽ đưa vào chúng ta vào trong cái trang web 192.168.1.19 là cái địa chỉ IP của cái máy hot web. Xuyệt ATSCADA là cái đường dẫn của cái folder mà lúc này em hướng dẫn mọi người là đổi tên rồi copy vào đấy. Nên thành ra lúc copy vào thì các anh để giúp em là cần phải đổi tên, bởi vì nó sẽ liên quan đến cái đường link của cái project của chúng ta. Đây. Tức là chỉ thông qua vài bước cơ bản là chúng ta để vào cái trang login này là rồi, để cho chắc chắn trước khi cái việc real time thì quay lại cái project, quay lại cái folder, chúng ta kiểm tra lại thử xem là dự án chúng ta là các cấu hình là đúng chưa. Ở đây em exit bằng cái notepad tổng cộng. Rồi. Camera 1, camera 2. Ở đây thì em sẽ copy vào đây là hai cái chuỗi, hai cái camera này như lúc này em vừa trình bày. Chúng ta chỉnh sửa trong cái file trong www này luôn. Kết nối tới địa chỉ trên máy bản trang 192.168.1.20. Cái phần này á, là kết nối tới dùng để phân quyền đăng nhập. Hai cái này á, là kết nối tới camera IP. Còn một phần mà kết nối tới real time là kết nối tới iWeb Service trên Windows Form App để kết nối real time data. Thì cái phần lúc này bản trang cũng đã trình bày á, là ở địa chỉ là 192.168.1.20 port 8010. Thì lúc mà bản trang thiết kế iWeb Service ở cái phần Windows Form ấy, là có cái phần này. Thì bây giờ các anh sẽ link tới cái phần đó. Bây giờ chúng ta kiểm tra lại cái phần này một lần nữa. 192.168.1.20 là IP. Kết nối login, đăng nhập phân quyền 192.168.1.20 port 8010 là địa chỉ kết nối tới web service.
Rồi, em sẽ reload lại cái trang web của chúng ta đăng kịp lúc nào để nó load lại cái thông số. Truy cập vào theo địa chỉ admin username password. Em kiểm tra lại cái địa chỉ web config một lát. Như chúng ta sai ở cái phần này. Password địa chỉ 192.168.120 thì có password là 123456778. Chúng ta sai cái password là không có truy cập được. Rồi, bị reset lại ạ. Đây chính là cái dữ liệu mà lúc này em vừa giới thiệu cho mọi người đấy. Hai phần này là có dữ liệu real time từ bên này và có cái camera kết nối từ bên triển lãm tới đây. Nó tương tự cũng giống như cái demo mà bên em vừa trình bày cho các anh đây. Tỷ lệ ở đây chúng ta còn tỷ lệ là 43. Trên chỗ cái camera, trên chỗ phiên bản phát web trên web này nó có một tính năng gọi là picture on picture. Tức là nó có thể ghim trên màn hình khi mà các anh lia. Nó có thể ghim ở một cái góc nào đó. Rồi chúng ta phải ghim lại. Vâng, ở đây có thử thay đổi một thông số này á. Chắc để em đây, các anh thấy ngay là có mấy bản đang trực đây, để có gì em gọi điện trực tiếp luôn. Nhờ bản thay đổi cái thông số nhiệt độ, độ ẩm và gió cho nó quay nhảy lên. Đó. Có bản này là đang nhận được cái điện thoại đây. Tiếp theo trang như bản là cho tăng cái nhiệt độ, độ ẩm với tốc độ gió đi. Và các anh để xíu. Anh thấy là gió đang quay đấy, đang quay cái cảm biến mù đấy. Rồi. Em nhờ bạn thổi vào cái cảm biến luôn. Thổi nhiệt độ vào cái cảm biến để tăng cái nhiệt độ, cái độ ẩm luôn. Thổi nhà vào cái cảm biến để nó tăng cái độ ẩm lên. Có cái cảm biến đặt ở trên đầu cái demo á. Thổi chưa? Thì để cho cái số này nhảy, ở đây có cái thông số độ ẩm vừa nhảy đây, 72 nữa đây. Tức là bạn vừa hà hơi vào cái cảm biến đây, nhiệt độ và độ ẩm nó đang tăng dần lên đây. Đây là đang real time dữ liệu luôn nhé. Rồi, bây giờ giả sử có một yêu cầu là sau khi mà các anh đã thiết kế xong trang web rồi, mà bây giờ mà cần phải update cái trang web này lên thì chúng ta phải làm sao? Thì chẳng lẽ phải copy lại, làm lại toàn bộ project? Thì điều này là không cần. Thì để có thể update, nâng cấp được fan web này là chúng ta chỉ cần chỉnh sửa lại cái file at web config một lần nữa thôi. Thì quay lại cái project mà em đang build ở đây. Chỗ này thì để cho tiện theo dõi, giống như bên trang này, em có thể tạo ra một cái đường line. Em có thể tạo ra cái đường line để cho dễ tiện theo dõi ở đây. Thì chỗ này em sẽ thêm một cái vào đây, một cái chart. Thêm vào đây là một cái chart. Chart này á, là chart của Win. Theo dõi cái tốc độ gió nó thay đổi. Win.
kiểu line, số điểm lấy mẫu là 50, thời gian trục x tên là time, cục y là value, chúng ta chia 1/2 màn hình là côn 6. Ok. Rồi em sẽ lưu lại saver, rồi project register. Yes, project register. Rồi bây giờ project register đó thì chúng ta sẽ copy cái file cấu hình đó. Cái file cấu hình đó nằm ở thư mục template app config. Vậy bây giờ chỉ cần nhấn Ctrl C, nhấn Ctrl C để vào trong cái folder ổ C, interpub www root at cái client app config. Chúng ta ghi đề cái file này lên. Đây, chúng ta chỉ cần ghi đề cái file này lên, rồi sau đó lên IS. Đấy, rồi chúng ta vào thẳng cái trình duyệt luôn. Sau ghi đề xong thì vào thẳng cái trình duyệt 192.168.1.19 AT Ekada. Đăng nhập admin thì lúc này nó sẽ tự động render ra cái chart mà theo như chúng ta mong muốn rồi. No data. No data là do em quên chưa add cái dữ liệu vào. Đây còn một item này là cần phải tên cái thông số vào. Win. Content ở đây là win luôn. Tên hiển thị. Tắt của chúng ta là tắt win, tốc độ gió. Chọn màu đỏ cho nó dễ quan sát. Hoặc không thì ở màu đỏ đi. Rồi add update vào. Win, ok. Lưu lại, register lại. Rồi bây giờ là chỉ cần vào cái ổ app config, ổ C, program file, AT Pro, Fast Web Designer, template, app config là cái folder mà chúng ta vừa tạo ra đấy. Em copy, ghi đề lại vào trong cái folder www root at ekada. Đây, app config đây. Em sẽ ghi đề vào. Nó ghi đề vào, xong đó mở cái trình duyệt lên. Reload lại. Là sao? Tức là mặc dù đang chạy, các anh chỉ cần thay đổi cái file cấu hình thôi là nó cũng update rồi. Các anh thấy ngay là khi mà cái tốc độ gió thì do đó gió nó, mà em có điểm cánh quạt ấy, thành ra tốc độ gió nó thay đổi liên tục đấy. Khi giá tỷ cái card này thay đổi là ở dưới line trend là các anh thấy ngay là cái thông số nó thay đổi rồi. Dạ. Trên đây là cái phần trình bày nhanh của em là về phần là cách thiết kế Fast Web Designer, cách làm sao để kết nối dữ liệu từ các bộ gateway về phần mềm trung tâm của chúng ta. Dạ. Thì không biết được sau cái phần mà em với bản Trang vừa trình bày ấy, thì không biết các anh và các bạn có câu hỏi gì không thì các anh có thể trao đổi trực tiếp với em hơn ạ. Lát nữa thì lúc này bản Trang cấu hình thì có một nhầm lẫn chút ở cái phần Windows Form. Thì lát nữa thì em sẽ nhường lại mic, nhường lại cái quyền hot cho bản Trang để bạn trình bày lại cái phần stream camera trên WinForm app. Rồi. Không biết đến đây thì các anh và các bạn có câu hỏi gì không thì có thể mang ra chia sẻ. Coi như là anh em chúng ta đang trao đổi, đưa ra những cái vấn đề, đưa ra những cái dự án, những giải pháp mà chúng ta đã gặp và đang gặp mà đang triển khai luôn. Coi như chia sẻ. Ở phía em thì từ kinh nghiệm một số triển khai làm dự án cũng như trong nghiên cứu thì em có những kiến thức nhỏ bé nào đó thì em cũng sẽ chia sẻ với mọi người và các anh ở đây. Tần suất lấy mẫu map bao nhiêu lần? Cái tần suất này là anh Huy đang muốn hỏi ở trên web hay là ở đâu anh ha? Hay là anh đang nói ở cái bộ gateway à? Anh có thể bật mic lên anh em mình trao đổi được không? Dạ. Anh nói trên web của em. Web nó đã bước chậm hơn đúng không? Chậm hơn so với gateway. Web thường thì lúc này anh Huy có để ý cái khúc mà em để interval không anh? Cái chỗ mà trang này này. Anh này, interval này.
1 giây là mình sẽ lấy như là 1 lần. Anh cũng có thể đo được luôn cái tốc độ băng thông, bởi vì lúc mà triển khai dự án thì em thấy là các khách hàng rất là quan tâm đến cái lưu lượng băng thông á. Thì ở đây thì em có thể debug cho anh thấy luôn là để thấy ngay cái tốc độ băng thông của mình là bao nhiêu luôn. Đây, network đây là anh thấy nó đang kết nối đây anh này. Anh thấy ngay dữ liệu của nó là cứ khoảng 1 giây là 1 lần. Rồi cái băng thông size của nó 1 lần request như thế là khoảng tầm 1 KB. 1 KB em nghĩ khá là bé đấy. Và còn đây chính là cái dữ liệu nó đọc về đây. Tức là một giây, một mili giây mình ghép được không? Cỡ mili giây thì lên web hơi khó anh, tức làm cũng được thôi, nhưng mà chẳng hạn như chỗ đó em chỉnh lại 1 mili giây thì vẫn được anh, nhưng mà em nghĩ nó cũng không cần thiết. Anh đang muốn tối ưu hóa về tốc độ hay sao anh? Mình mình hỏi thử cái đó, bởi vì thường thì nó mình sẽ dùng dây trực tiếp. Vâng. Vậy chỗ này em có thể nâng cấp lên, em chỉnh sửa xíu hả? Em thử test cho anh luôn. Nếu như mà lên mini giây thì nó bắn hơi bị dữ á. Rồi em thử ha. Chỗ này em để mini giây giúp anh ha. Connection đây, interval đang là 1 giây là 1000. Em cho xuống 10 mini giây nha. 10 mini giây là nó bắn cũng dữ lắm rồi đó. Rồi em nhấn OK. Rồi register quick. Nhầm. Demo. Rồi em chỉnh lại cái layout chỗ này. Interval em để lại 10 giây mili giây giống như lúc này anh nói đây. 10 mili giây đây, OK. Save xong, em register. Rồi sau đó vào trong lại cái folder app config. Này, trong folder app config của chúng ta đây. Em copy thằng này. Ghi đề lại trong chỗ www root at ekada. Rồi sau đó em lên cái trang web này, em đăng nhập lại. Thuộc dạng những nó cháy máy ấy. Anh thấy đây là nó vẽ liên tục anh này. Dạ, tức là nó sẽ đẩy nhanh cái tốc độ lấy mẫu của mình lên. Anh thấy cái giao diện đây không anh? Nó tầm. Chỗ này thì chắc là cho cái độ mẫu hơi ít, em tăng cái độ mẫu để lên xíu. Markup thì sao? Chẳng hạn ở đây là cái chart này của em đang để số điểm lấy mẫu là 50 đi, em tăng cho nó lên 10 lần luôn, 1.000 điểm luôn. OK. Rồi register lại. Chưa lưu mà. Không, chỉ cần register là được rồi này. Em lúc này em lưu rồi, em register lại. Rồi vào trong chỗ mục app config này. Ở đâu rồi nhỉ? Đấy, www root ạ. Rồi quay lại cái trình duyệt kia, em vừa tăng số điểm lấy mẫu lên thì nó sẽ nhìn dị hơn. Rồi đây. Đó, anh thấy cái tốc độ lấy mẫu nó còn nhanh lấy mấy mẫu liên tục luôn này. Dạ. Em tăng cái số lượng lấy mẫu lên.
37, 38 đây là cập nhật real time liên tục luôn nhé. Dạ. Rồi, anh đợi xíu để em gọi cái bản thực triển lãm cho cái gió nó quay xíu để cho nhảy số lên cho anh em mình dễ quan sát. Rồi, đang quay gió tốc độ nó thay lên nha. Không biết ở đây thì biết anh mà các bạn còn có hỏi thêm gì không ạ? Cái chỗ tần suất lấy mẫu này của anh, không biết anh Huy của mình có quan tâm bên chỗ cái bộ gateway không anh nhỉ? Bên gateway là cỡ bao nhiêu trang nhỉ? Cái bộ gateway thì hiện tại cái chỗ này, cái thời gian mà update này mình cũng có thể cài đặt luôn anh Huy. Thì hiện tại trong cái bộ demo này là em đang để cài đặt mặc định là 2 giây là nó lấy mẫu một lần. Dạ. Không biết cái phần mà em vừa trình bày liên quan tới cái việc cấu hình kết nối từ Win lên web này thì không biết các anh và các bạn có câu hỏi gì không ạ? Về cái ứng dụng của cái bộ gateway BLIoT này trong các lĩnh vực thì nó cũng khá là rộng. Đơn cử giống như trong cái demo ví dụ này là bên em đang làm cái ứng dụng liên quan tới quan trắc. Nhưng mà thực tế chúng ta có thể mở rộng ra là có thể kết nối tới các thiết bị có hỗ trợ truyền thông. Mà cụ thể ở đây mặc định của nó là Modbus RTU và Modbus TCP. Giả sử như các anh có thiết bị có kết nối RTU chẳng hạn như là powermeter trong các dự án liên quan đến điện năng, solar, inverter trong các dự án liên quan đến solar, thì chúng ta có thể sử dụng cái bộ này để làm đóng vai trò như là cái bộ gateway trung gian, là để nó thu thập dữ liệu, sau đó đẩy dữ liệu về trung tâm cho chúng ta. Các anh có thể thấy ngay là cái hình thức của nó đấy. Rồi. Không biết ở đây các anh và các bạn có câu hỏi gì cho cái phần trao đổi vừa rồi không ạ? Thì các anh có thể trao đổi thêm. Dạ. Nếu không thì chắc em sẽ xin phép được nhường lại quyền hot để cho bạn Trang để bạn trình bày lại cái phần stream camera trên Win. Lúc này nó còn có chút trục trặc thì bạn sẽ trình bày lại. Thì sau cái bản trình bày xong thì sẽ có một cái phần thời gian khúc cuối để anh em mình có thể trao đổi, đưa đặt ra những vấn đề, chia sẻ những kinh nghiệm trong quá trình làm dự án liên quan tới kết nối real time thu thập dữ liệu Ekada. Dạ. Thì sau đây thì chắc em sẽ xin phép được nhường quyền lại host cho bạn Trang. Dạ, dạ em xin phép được share cái màn hình của em ạ. Dạ khi nãy là em có một tí cái nhầm lẫn đó, là em có đề cập với mấy anh đó, là cái tool hiện tại của iStream Camera có thể stream thông qua cloud hoặc là thông qua mạng LAN. Nhưng mà khi em cấu hình đó, thì em đã bị nhầm lẫn giữa cái username với cái password của mạng LAN. Thì ở đây em đã thực hiện cấu hình lại. Đối với cái user ID ở dưới mục chú thích em có để ở đây ạ. Thì nếu như mà thông qua mạng cloud thì cái user ID này chính là cái username mà chúng ta sẽ tạo thêm cái thiết bị vào trong cái tài khoản của iMount Cloud. Thì cái phần mà tạo ra cái tài khoản này em đã có làm một cái video và em gửi trên group của mình. Thì các anh follow theo cái video này giúp em. Thì ở đây em có trích xuất được cái ID với cái password tương ứng như thế này. Thì em thực hiện em cấu hình thì lúc này cái giao diện của mình em sẽ thực hiện chạy lại giao diện WinForm ạ, để các anh tiện quan sát hơn ạ. Thì đối với việc mà stream thông qua cloud nó tốn khoảng 10 tới 15 giây kết nối ban đầu. Cho nên ở đây các anh có thể thấy là trạng thái của mình đã trả về streaming nhưng mà màn hình video vẫn chưa hiển thị được. Dạ đây ạ. Anh Nam giúp em chuyển động tí để em nha. Thì cái độ trễ của video nó sẽ phụ thuộc khá nhiều vào cái đường truyền mạng của mình. Cho nên là chỉ cần kết nối mạng internet ổn định thì cái việc giảm cái độ trễ này là có khả năng ạ.
thì em đã xong cái phần để đưa cái stream lên trên desktop app. Thì sau đây em sẽ nhường lại màn hình cho anh Nam ạ. Dạ. Thì cái phần mà liên quan tới stream camera lên cái WinForm app này thì nó có một cái, có thể coi đây như là cái bước tiền đề ban đầu để sau này bên lab có thể phát triển thêm một số ứng dụng, một số cái tính năng liên quan tới xử lý ảnh hoặc là xử lý video trong nhận diện. Thì đây là bước tiền đề ban đầu. Dạ. Thì không biết là sau cái phần chia sẻ từ đầu buổi đến giờ của em và bạn Trang về kiến trúc phần mềm AutoCAD chung cũng như là các ứng dụng liên quan tới giám sát real time mà sử dụng bộ BL Gateway nói riêng, thì không biết các anh ở đây có câu hỏi gì không ạ, thì mình có thể đem trao đổi, em sẽ cố gắng giải đáp trong hiểu biết của em ạ. Em sẽ xem lại cái màn hình của cái kết quả của cái project mà anh em chúng ta đã thực hiện sáng giờ đấy. Bên này là cái demo mà bên em đang chạy thực tế, còn đây là cái app mà em đang build và đã có stream cho chúng ta từ sáng đến giờ. Thì không biết ở đây thì các anh có bạn còn có câu hỏi gì thêm không ạ? Mình có thể chia sẻ chung trong một cái dự án nào đó mà chúng ta đang triển khai, hoặc còn một cái vấn đề nào đó mà bên mình có đang muốn được kết hợp, sử dụng tích hợp cái bộ gateway này vào trong dự án không ạ? Cho mình hỏi cái là cái chỗ Dạ, gateway á, dạ. thì lúc mà lấy tín hiệu về á, là bạn đưa lên cloud đúng không? Dạ Xong vâng. rồi bạn sẽ tạo một cái account cloud, xong rồi Dạ. bạn sẽ biết bên đó là mấy cái tool của bạn đúng không? Dạ vâng, đúng rồi em. Từ đó mình sẽ lấy dữ liệu về. Dạ đúng ạ. Thì cái phần hoàn toàn cái bước mà cấu hình á là từ gateway lên cloud rồi từ cloud kéo về á, thì bên em sẽ hỗ trợ hoàn toàn luôn. Thậm chí giống như bên anh mà triển khai về cái dự án mà trên diện rộng á, mà mình muốn sử dụng một cái cloud riêng á, thì bên em cũng sẽ tư vấn và hỗ trợ mình set up một cái này, tức là bao gồm luôn cả cái phần mềm. Tức là trên cái cloud thì chúng ta nói hình thức là chung chung thôi, nhưng thực tế nó là một cái máy tính. Máy tính này là có thể là một cái máy tính vật lý thực hoặc là máy tính ảo, có cung cấp ra địa chỉ là IP public. Thì lúc này thì trên cái phần mềm này chúng ta sẽ cài một cái phần mềm và cụ thể nó có tên gọi là MQTT Broker. MQTT Broker là một cái phần mềm trung gian, đóng vai trò như là cái cầu nối kết nối dữ liệu giữa gateway bắn lên, sau đó từ gateway nó sẽ đẩy dữ liệu về AT server. Thì cái việc cài đặt cấu hình cái MQTT Broker này cũng như là cấu hình sử dụng các tool phần mềm này, thì khi bên mình mà triển khai thì bên em cũng sẽ hỗ trợ đến cùng luôn ạ. Là cái kiểu MVT Poker đó là thay cho một cái cloud đúng không? Tại vì thường trước á, mình tìm hiểu là cái cloud á thì sẽ có ví dụ có đăng ký rồi khoản dung lượng nó cho bao nhiêu để mình có thể đẩy lên á. Vâng, cái kiểu như anh nói là kiểu như là một cái hình thức dịch vụ ấy, tức là có một cái nhà cung cấp nào đó, người ta có dịch vụ, người ta cài phần mềm lên đó, anh phải vào đăng ký tài khoản, anh phải vào đăng ký user bắt buộc, rồi nó cho phép anh truy cập bao nhiêu đó. Nhưng mà đi theo cái giải pháp của bên em á, thì bên em hướng cho khách hàng, mà đặc biệt là các khách hàng lớn như bên mình á, là đi theo cái hướng là hỗ trợ giúp khách hàng tự build ra được một cái data center, build ra một cái cloud riêng luôn. Lúc này là anh không cần phải lên phải tạo user passcode gì hết, bởi vì anh là quyền admin, anh muốn tạo bao nhiêu user là quyền của anh luôn. Dạ, tức là anh sẽ cài một phần mềm bên đó, anh muốn tạo ra user nào là anh tạo ra, anh muốn kết nối bao nhiêu thiết bị là anh tự lên nó kết nối luôn, không lệ thuộc vào bên nào hết luôn. Dạ, tức là coi như là mình tự chủ hoàn toàn luôn anh Bình. Dạ. Thì cái cloud server bên em cũng đang build theo cái hướng như vậy luôn ạ. Dạ. Tự trang bị ra một cái máy chủ phần cứng riêng, rồi tự cài đặt lên đó là một cái phần mềm broker MQTT riêng, để mình có thể chủ động trong việc kết nối. Muốn kết nối bao nhiêu thiết bị, muốn kết nối bao nhiêu gateway thì cũng không có bị giới hạn gì hết. Thì cái chủ mà cái cấu hình về cái cloud server này á, thì các anh cũng yên tâm,
Bởi vì về cái chất lượng bảo mật cũng như là cơ sở hạ tầng á, thì bên em đang có kết hợp với bên Viettel IDC là gần như là nhà cung cấp về cái dịch vụ mạng hạ tầng số 1 Việt Nam rồi. Thì giả sử khi mà bên anh có nhu cầu mà triển khai hệ thống này thì bên em là bên cung cấp phần mềm, còn bên Viettel IDC á, là sẽ là bên cung cấp ra các gói giải pháp về dịch vụ cho thuê cũng như là hỗ trợ đặt nơi, là nơi mà để đặt cái máy chủ chúng ta. Thì bên em sẽ kết hợp với Viettel IDC để hỗ trợ cho mình cấu hình ra một cái data center riêng phục vụ cho dự án của riêng công ty luôn. Nam ơi, cho mình hỏi Dạ em nghe. cái data center này là nếu là mình một công ty muốn tạo là phải thông qua, tức là mình xây dựng cái máy chủ không, một mà cái máy rồi muốn mà kết nối được lên cloud qua cái hệ thống máy tính là phải thông qua bên em và thông qua Viettel ha. Thông qua bên em mà thông Viettel, tức là kiểu hình thức như vậy anh, tức là lúc này em đang tư vấn theo cái hướng là bên em sẽ nhà cung cấp phần mềm là tư vấn cho anh là cài đặt phần mềm, còn bên chỗ Viettel IDC là em đang hướng cho mình là một cái giải pháp mang tính là an toàn anh Nghĩa. Đảm bảo an toàn, bảo mật thông tin rồi này kia, một cái vâng, tức là cái việc kiểu như cơ sở hạ tầng, bởi vì như anh thấy là xây dựng một cái data center thì nó là một cái chuyện rất là phức tạp, tức là anh phải có bảo mật như là cái nguồn điện, hệ thống báo cháy chữa cháy, cái hệ cơ sở hạ tầng, rồi động đất, rồi giống như là liên quan tới bảo mật nữa. Thì nếu như mình tự trang bị riêng á thì cái chi phí đầu tư ban đầu rất là nhiều, nhưng mà nếu mình đi theo hướng kết hợp kiểu như là đứng trên vai những người khổng lồ đấy, tức là mình sẽ tận dụng cái cơ sở hạ tầng của họ là có, mình có thể mua cái máy, tức là máy tính mình vẫn có thể mua riêng, nhưng mà thay vì về là mình tự trang bị một cái phòng máy chủ, mình tự cắm điện, mình tự nuôi nó, thì mình có thể bỏ qua bên chủ Viettel IDC, họ sẽ làm giúp mình việc này. Hoặc nếu không mà giả sử như công ty của mình mà muốn kiểm soát hoàn toàn luôn, thì lúc này thì bắt buộc phải bỏ ra một chi phí đầu tư ban đầu để xây dựng ra một cái phòng server, phải có trang bị điều hòa, trang bị máy làm mát, trang bị nguồn điện, các thứ hết, các thứ. Dạ. Thì theo hướng nào á thì tùy theo nhu cầu bên mình thì bên em cũng sẽ support, bởi vì bên em sẽ làm về phần giải pháp, và về phần cứng đó thì bên em sẽ kết hợp với một bên khác mà người ta có đủ cái tầm uy tín để đưa ra được những giải pháp dịch vụ tốt nhất cho khách hàng. Như anh hỏi, như anh có tài khoản OneDrive hoặc là Google Drive á, khoảng một T 2 T gì đó thì anh có thể dùng được không? Được anh, tức là ý anh là anh muốn lưu dữ liệu lên trên OneDrive hoặc là Google Sheet phải không anh? Thì anh muốn ví dụ như camera hay là dữ liệu của anh đẩy lên trên OneDrive, tài khoản của anh đó. Được luôn. Rồi anh muốn lấy về một cái trung tâm, muốn dữ liệu anh muốn anh lấy từ cái tài khoản của anh đó, anh lấy về qua một cái hệ thống. Dạ, cái này cũng được luôn anh Nghĩa. Được luôn phải không? Có thể làm, bên em có thể là triển khai làm cho anh là một cái tool kiểu giống như này, bản trang có kéo thả vài cái á, thì em có thể làm cho doanh nghiệp một cái tool, anh cấu hình vào là cái worksheet này của anh á, là có cái địa chỉ nó thuộc về email nào, password là bao nhiêu, rồi cái link của cái sheet là gì đó, thì bên em sẽ làm tool xong, sau khi real time dữ liệu trên phần mềm thì nó sẽ bắn trực tiếp lên cái Google Sheet cho anh luôn. Cái dự án này bên em cũng đã có triển khai một số nơi rồi. Dạ. Là bắn trực tiếp lên Google Sheet hoặc là OneDrive luôn. Dạ. Anh cho anh hỏi thêm nữa là cái mà phương thức á, ví dụ như một cái camera Hikvision hay là Duo vậy, nó mình xem qua cloud á, là hình thức mà dữ liệu từ camera nè, nó sẽ qua cái cloud của hãng, đó là qua cloud của hãng á, một đơn vị thứ ba của hãng, rồi mình xem qua điện thoại thì cái đó là nó sẽ bị có mất bảo mật thông tin rồi đúng không? Cái câu hỏi của anh cũng khá là hay á, bởi vì là lúc mà em triển khai dự án này thì cũng có nhiều khách hàng truy cập mình đặt câu hỏi này, nhưng mà thực tế thì nói về cái mảng mà camera mà security ấy Nghĩa, thì mình đang lệ thuộc vào nước ngoài, mà cụ thể đây là cũng nói thẳng luôn là bên chủ Trung Quốc. Nhưng mà nói về cái mảng camera security thì hiện tại nó gần như là số 1 thế giới rồi. Tính theo cái top 10 công ty mà camera về security lớn nhất thế giới thì Trung Quốc là nó chiếm đến 3 thằng đầu tiên rồi. Nên thành ra là về vấn đề bảo mật thì dù cách nào thì mình cũng dính dáng ở bên đó hết rồi. Thì coi như thì mình có thể bằng một cách hình thức nào đó
thì em cũng đang có một cái hình thức là, tức là hiện tại cái phiên bản đầu tiên này của em á là đang coi như lệ thuộc vào cái cloud server của bên hãng, nhưng mà thời gian tới á, thì bên em đang nghiên cứu theo cái hướng á, là sẽ lựa chọn ra một cái dòng camera nào đó mà cho phép mình cài đặt luôn cái server. Tức là hiện tại bây giờ á, đa phần các camera là nó đều bắn về dữ liệu về cái bên server của hãng rồi, và cái hãng nó sẽ làm cho mình việc bảo mật. Còn trong trường hợp mà khách hàng mà có nhu cầu liên quan đến bảo mật, muốn đưa ra một cái giải pháp khác tối ưu hơn, thì sắp tới đây thì bên em sẽ có cái chiến lược là sẽ chọn một cái dòng camera mà cho phép cấu hình switch nó sang một cái server riêng, kiểu như là bây giờ mình sẽ tự chủ hoàn toàn cái server ấy, anh ạ. Tức là camera này sẽ bắn sang server của mình và mình sẽ lấy dữ liệu server từ về đó luôn, thì lúc này nó sẽ tránh được cái vấn đề mà liên quan tới cái bảo mật gì đó như anh Nghĩa nói. Dạ. Đúng rồi, thì ý mình muốn là mình muốn tách biệt luôn, mình muốn kiểm soát á, tức là camera mình sẽ đẩy lên một cái cloud của mình là theo một cái đường riêng tách biệt đó. Nếu như đi theo cái hướng đường riêng thì mình có thể đi theo cái hướng là mảng LAN được anh. Tức là giả sử như anh muốn tách biệt thì mình dùng mảng LAN luôn anh, không bàn đến cloud nữa. Thì lúc này cái phần mà trình bày của bản trang là có cái mục là có 2 mode. Một mode là kết nối lên cloud, mà lên cloud thì chắc chắn là kiểu nào là nó cũng, bởi vì lên trên môi trường internet mà anh, nên xác suất rủi ro là nó có. Còn trong trường hợp mà anh muốn đề cao về vấn đề bảo mật á, thì anh cách ly cái hệ thống mạng công ty của mình với bên ngoài, và anh sử dụng giải pháp là kết nối cho mảng LAN qua IP. Thì cái phần tool của em nó cũng có khả năng kết nối thông qua IP á, anh Nghĩa. Rồi anh hiểu. Okay. Dạ vâng. Thì không biết là các anh như là anh Dũng với anh Huy, mình có hỏi thắc mắc gì không ạ? Mình có thể đang trao đổi đây để cố gắng giải đáp ạ. Dạ. Chắc một số thắc mắc bên chỗ anh Nghĩa thì anh cũng chỉ đến đó thôi phải không anh? Không biết là anh nhìn sao về cái ứng dụng phần mềm bên em nữa. Thực ra bên anh muốn bên anh có muốn xây dựng hẳn luôn một cái demo cho cùng với những cái thiết bị điều khiển bảo vệ của bên anh luôn. Vâng. Cái này thì nó chuyên về phần năng lượng, về điều khiển giám sát cái thông số của điện. Dạ. Thì cái buổi này thì anh cũng chưa thấy nó không thấy nó phù hợp với bên anh bao nhiêu. Có thể là cái hướng bên em cũng chưa tiếp xúc nhiều. Dạ. Bởi vì cái nội dung anh hy vọng là thời gian tới tụi anh sẽ bắt đầu tìm hiểu của cái phần mềm em, và bên em hỗ trợ bên anh để thực hiện một cái mình bước đầu trước những cái nhỏ trước. Dạ vâng. Thực ra rất là khá nhiều, anh đã tiếp xúc khá nhiều đề nông hay là basic của Schneider hay là Sicampat của Siemens. Nổi tiếng của Việt Nam đó là thằng ATS, thằng Scada ATS rất là nổi tiếng. Dạ. Của anh Thái rất là, nhưng mà mỗi hãng thì nó có những bảo mật riêng mà mình muốn làm, mình muốn phát triển họ thì họ là mình cũng chưa đủ tầm. Anh cũng rất là muốn cùng với AT Scada mình có làm được cái gì đó trên thị trường này, nó nhỏ thôi cũng được nhưng mà nó có dấu ấn. Dạ em hiểu ạ, em hiểu tâm tư của anh. Thì cái nội dung hôm nay anh Huy, thì nội dung chính của bên em là kiểu như là giới thiệu cho mình một cái dự án, một cái demo của em mà ứng dụng cái bộ gateway này trong chỗ cái liên quan đến quan trắc, thì có lẽ nó vẫn chưa khớp được với cái mục đích và cái mong muốn của anh trong lĩnh vực điện năng. Thì em nghĩ thì có thể thì em cũng có biết là anh cũng có tương tác với bản Vương bên công ty em trước, thì nếu được thì em sẽ xếp ra giống như là hai anh em mình, hai bên công ty sẽ có một cái buổi meet, một cái off gì đó, và hai bên sẽ trao đổi trực tiếp hơn về cái nhu cầu gì đó, và em cũng sẽ đưa ra được những cái thiết bị, những giải pháp mà em nghĩ nó sẽ có phù hợp với mình. Còn về cái lĩnh vực mà liên quan đến solar như anh nói thì anh có đề ra một cái tên là ATS, cái này em cũng biết. Thì em cũng có thể khẳng định tự tin được luôn là cái nền tảng phần mềm bên em thì nó có thể làm được những tính năng hoàn toàn như thế, thậm chí còn hơn luôn.
Bởi vì phần mềm bên em thì nó cũng có những tính năng mà em gần như là nó là duy nhất, nó nổi bật nhất liên quan tới phân tán rồi cũng như các tính năng về mang tính mở. Bởi vì về cái dự án solar thì em trình bày với anh á, trước là bên em cũng có làm riêng, cũng có mà hợp tác với nhiều công ty cũng có là triển khai trong dự án solar là trên tầm mức cơ đổ là một cái khu công nghiệp luôn. Thì em nghĩ là khi anh kết hợp với phần mềm bên em á thì em nghĩ là mình có thể sẽ đi xa và có thể đi sâu được á anh Huy. Anh cũng hy vọng là thế. Dạ vâng. Hôm trước thì họ thì bên một công ty Edico nó quản lý một cái khu công nghiệp ở dưới Đồng Nai, thì họ cũng muốn phát triển một cái smart strip nhưng mà nó nhỏ thôi, đóng cách những cái recloser trong cái khu công nghiệp của họ quản lý á. Thì anh nghĩ cái hướng đó bắt đầu thì cũng rất là hay, rất là được. Dạ em hiểu. Dạ, vậy thì trước mắt mình có thể làm những cái bridge nhỏ nhỏ trước để xem thử cái mức độ khớp nối của hai bên. Sau đó nếu như thấy mà mình có thể tiến xa được thì anh em mình có thể scale up lên những dự án lớn hơn nhé. Rồi. Dạ, em cảm ơn anh Huy rất là nhiều luôn. Cảm ơn em. Lúc này hình như anh Nghĩa cũng có câu hỏi thêm phải không anh? Qua buổi đào tạo này thì anh cũng cảm ơn bên ATX Canada nhiều, mà cái phần mềm này tiên là thấy của Việt Nam mình ưu tiên muốn phát triển để có một cái dấu ấn, cái thương hiệu Việt cho, mà nếu như so với những cái phần mềm khác như anh không biết, nhưng mà về cái Canada này thì em như đối với công ty mình thì nó ở vị thế nào ở so với công nghệ ở Việt Nam ấy. Thì có lẽ về cái mảng mà một cái công ty chuyên về một cung cấp giải pháp về phần mềm mà là phần mềm Canada thì theo như anh biết thì hình như ở Việt Nam này thì cũng bên em là duy nhất, tức là một cái đơn vị chuyên sâu về việc phát triển phần mềm và thương mại được cái phần mềm đó và tích hợp chuyên sâu vào các dự án. Thì theo như hiểu biết nên những cái mà em có thể nghe em biết thấy được thì có lẽ ở Việt Nam thì bên em là duy nhất, là đơn vị duy nhất cung cấp. Thì trước đây những cái dự án, những khách hàng nào em đã làm rồi á, thì em làm đối với những cái khách hàng nào rồi em ơi? Về khách hàng thì khá là rộng anh. Rộng đúng rồi, nhiều mảng đúng không? Ví dụ như ghép nối quản lý camera rồi, hoặc là ghép nối những cái nhà máy khu công nghiệp có cần ghép nối những cái sensor, cái PLC đưa lên đó. Đưa lên đây. Rồi đúng hệ thống điện, như đối với hệ thống lưới điện cao thế, hạ thế, trung thế là solar rồi có chưa? Dạ có anh. Tức là cái này nói chung thì anh em mình đang livestream này thì có một số cái vấn đề thì hơi cũng nhạy cảm với khách hàng, em cũng không chia sẻ, nhưng mà em thể nói chung chung thôi. Là chẳng hạn như liên quan tới nhà máy thì em không nói ha, bởi vì cái này thì chắc có lẽ nó cũng hơi xa bên lĩnh vực của anh Nghĩa. Nhưng mà liên quan tới lĩnh vực điện năng thì bên em cũng làm khá nhiều. Tức là thường làm tất cả kiểu dự án trực tiếp với chủ đầu tư hoặc là thông qua một cái công ty đối tác. Tức là bên em cũng có làm cái dự án mà giám sát cho một công ty cũng khá lớn. Tức là người ta đầu tư các giám sát các trạm, các tủ điện anh Nghĩa. Tức là giả sử như trong một cái tủ biến áp, cái tủ phân phối như thế thì cần phải đo ra được cái độ phóng điện là bao nhiêu, rồi đo ra được cái nhiệt độ, độ ẩm, rồi nhiệt độ các đầu thanh, được cái độ phóng điện ở trong cái tủ là bao nhiêu. Thì tất cả cái dữ liệu này được đưa về một cái văn phòng trung tâm của toàn tổng công ty, thì số lượng tắc nó lên tới khoảng tầm là 2-3 ngàn tắc. Thì đây là một cái giống những dự án điển hình mà gần đây nhất bên em làm bên chỗ mảng điện lực. Còn trong nhà máy thì cũng khá là nhiều. Nhà máy về cái mảng điện thì bên em này đi sâu vào cái mảng điện năng, tức là giám sát từ các thông số tiêu thụ năng lượng trên đồng hồ Powermeter. Thì các nhà máy cũng khá là nhiều, gần như là các khu công nghiệp về các gì đó nhà máy trong thành phố Hồ Chí Minh thì đa phần là bên em đều có cái sản phẩm và đều có cái phần mềm tích hợp vào được hết rồi. Ok, cái này chủ yếu như phần mềm của mình thì anh cũng muốn là như mình có sự tương tác với khách hàng á, để có sự phát triển sau này. Vâng. Còn về cần thiết về một số mà anh cần một số cái thông tin liên quan tới khách hàng để em triển khai hoặc dự án á, thì lát nữa thì chắc em sẽ xin thông tin Nghĩa.
và em sẽ chuyển thông tin cho bên bộ phận sale hoặc bên bộ marketing á, là sẽ gửi cho anh Nghĩa là một cái catalog luôn, là list ra những cái dự án, những cái khách hàng mà bên em đã làm việc và đã triển khai được. Dạ. Ok, cảm ơn. Dạ vâng. Không biết anh Huy, anh Dũng với anh Bình có câu hỏi thêm gì không ạ? Dạ. Về cái phần kết nối giữa hai công ty thì chắc thật đấy thì em sẽ làm việc với chủ bản Vương. Rồi mình nếu cần thiết thì anh em mình sẽ có một cái buổi ốp gì đó trao đổi cụ thể hơn về những cái dự án liên quan tới điện năng cũng như solar nha. Dạ. Thì nếu như không anh cũng không có câu hỏi hoặc thắc mắc gì thêm thì chắc em cũng xin phép. Vâng, em nghe anh Huy ơi. Không, anh nói thôi Dạ. cảm ơn Atescada Dạ. tổ chức buổi hôm nay. Thì cái nói chung anh em mình cũng có cái view cái view trước tổng quan về Atescada, nó chất lượng hơn khi mình đọc, mình face to face nó tốt hơn là khi mình chỉ đọc trên tài liệu. Dạ. Anh Nói cảm chung ơn. thì dạ. Anh Nói nghĩ chung thì là sắp tới đây mà dạ vâng anh nói đi em nghe. Anh nghĩ thì sắp tới thì anh em mình anh chung rồi tụi anh chúng cũng sẽ làm cái hệ thống demo. Hiện tại phần mạch làm rồi, thiết bị tụi anh có, thiết bị relay là khá nhiều, thì nó trực quan hơn. Anh em mình sẽ cùng làm việc như thế là nó nó xảy ra những cái vấn đề tốt hơn. Anh cảm ơn. Dạ vâng. Nói chung thì về cái chủ support sử dụng phần mềm thì anh yên tâm. Bên em thì nói chung là mặc dù anh chỉ cần mà sử dụng phần mềm bên em thì chắc chắn đội ngũ bên em là hỗ trợ anh là gần như là 24/24 luôn á. Dạ rồi, em cảm ơn anh Huy. Cũng cảm ơn các anh Dũng, anh Bình và cảm ơn anh Nghĩa đã tham gia trong buổi đào tạo hôm nay của bên em. Chia sẻ của anh. Dạ vâng. Dạ, rồi chắc có gì em xin phép để kết thúc tại buổi đây nha. Dạ vâng, cảm ơn các anh rất là nhiều ạ. Thì em xin phép kết thúc được buổi chương trình đào tạo ngày hôm nay ạ. Dạ. Ok, chào. Chào các anh ạ.